nó là chủ đề lý thuyết ạ. Yeah. So before that, you could also please inform them if they have not, put their roll numbers, they can do so. Mọi người nếu mà chưa điểm danh thì nhớ điểm danh nha trước khi mình bắt đầu ạ. Yeah. So yeah, we are looking at the role of the Montessori elementary teacher, and it is one of our theory topics that we are looking at today, as I told you. Và cái chủ đề hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu đó là vai trò của giáo viên tiểu học Montessori ha. Như là một cái chủ đề lý thuyết mà lúc nãy tôi đã nói với các bạn. Right. So there are many aspects of this that we are going to look at it. Sometimes, we might have to repeat a certain aspect of what we want an adult to be. Okay, but it comes out in different perspectives. Thì chúng ta cũng có những lúc chúng ta nói là ở những cái khía cạnh khác nhau á, thì chúng ta muốn là người lớn hay một cái giáo viên Montessori tiểu học sẽ như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ nhìn vào cái điều này ở những khía cạnh khác nhau. So we have very commonly heard when we talk of the Montessori method, we talk about the Montessori materials, and then we also talk about the Montessori teacher. Khi mà chúng ta nói đến phương pháp Montessori á, thì rất thường xuyên chúng ta sẽ nói đến là học cụ Montessori, đúng không? Và bên cạnh đó là người lớn Montessori hay là giáo viên Montessori. And when we talk about Montessori, we, as Montessorians, we are really particular of certain things. Or there is a concept that we always believe in, and that is that the first influence that the children have is from the environment. Second is the Montessori material. That's the next pillar of Montessori. And the third pillar is going to be the Montessori adult. Cho nên khi mà chúng ta nói đến giáo viên Montessori á, thì mình sẽ có những cái khái niệm, những cái hiểu rất là cụ thể về cái vai trò này. Và chúng ta cũng biết là trẻ sẽ chịu ảnh hưởng từ cái thứ nhất, đó là trẻ sẽ chịu ảnh hưởng từ môi trường Montessori. Thứ hai đó là từ học cụ Montessori, và cái trụ cột thứ ba đó chính là giáo viên Montessori. So when we talk about the Montessori principles, right, we know that these three are the principles. And when we talk about the Montessori adult, we know that there are certain specific characteristics that we have to look at. Cho nên khi mà chúng ta nói đến những cái triết lý, những cái nguyên tắc của Montessori á, thì mình biết là cả ba cái trụ cột này nó đều thuộc về những cái triết lý, những cái nguyên tắc Montessori. Cho nên khi chúng ta nói đến giáo viên Montessori thì ở đây chúng ta đang nói đến những cái đặc điểm cụ thể. So these three that I just told you, the Montessori environment, the Montessori materials, and the Montessori adult, they are the three agents of Montessori. That's how we talk about them. Và lúc nãy chúng ta có nói đến ba cái trụ cột, đúng không? Đó là môi trường Montessori, học cụ Montessori và người lớn Montessori. Thì ba cái này nó chính là ba cái trung gian, ba cái nhân tố trung gian. And therefore, right, we very well know that a Montessori environment is prepared by the adult. So you need the adult to prepare the environment in the way you want it to be. Và chúng ta cũng biết rất rõ rằng là cái môi trường Montessori á, nó là cái môi trường được chuẩn bị bởi người lớn Montessori, đúng không ạ? Và chúng ta cũng muốn là người lớn Montessori sẽ chuẩn bị cái môi trường Montessori theo cái cách mà nó nên làm. And then you have the materials. The adult has to keep the materials in the state of preparedness. She has to prepare the materials. She has to get the materials. She has to make sure that the material is complete. So she is the one who's taking the complete responsibility of that material being there in the environment.
Và khi mà chúng ta nói đến học cụ Montessori á, thì cũng chính là cái người lớn Montessori là cái người sẽ chuẩn bị những cái học cụ để mà những cái học cụ này nó được sẵn sàng ở trong môi trường. Có nghĩa là người lớn Montessori là cái người chịu trách nhiệm hoàn toàn cho những cái học cụ ở trong môi trường. And then we also know that it is the adult who has to bring the child in contact to the environment and bring the child in contact with the material to understand a particular concept. Và chúng ta cũng biết rằng là chính cái người lớn Montessori là cái người giúp cho trẻ có được cái mối liên hệ với môi trường Montessori, cũng như là cái người giúp cho trẻ có cái mối liên hệ, có kết nối với những cái học cụ ở trong môi trường để mà trẻ có thể nhận được những cái khái niệm cụ thể mà chúng ta muốn truyền đạt cho trẻ. And if you have to look at the order of importance that Montessori gives, so she says that what comes first is the environment. Environment is always a first agent. The second one is the material, and last is going to be the adult. Và nếu như mà mình nhìn vào cái mức độ quan trọng của ba cái nhân tố này theo cái mà bà Maria Montessori đã đưa ra, thì cái đầu tiên là quan trọng nhất chính là môi trường Montessori là quan trọng nhất. Cái tiếp theo nữa đó là học cụ Montessori, và cái mức độ quan trọng thứ ba nó mới đến cái người lớn Montessori. And we all very well know in our method that the adult is not the center of the Montessori method. The child is the center of the Montessori method. Và chúng ta cũng biết rất rõ rằng là trong cái phương pháp Montessori của chúng ta thì người lớn không phải là trung tâm của phương pháp, mà chính đứa trẻ mới là trung tâm của phương pháp. And what I just said now is true to all Montessori teachers, whether they are helping children who are in the infant, like the infant Montessori adult, or primary adult, or an elementary adult, or an adult of an adolescent, right? So this is true to any Montessori adult who is trying to help the child in a Montessori environment. Và những cái điều mà tôi vừa mới nói thì nó đúng cho người lớn Montessori ở bất kỳ cái độ tuổi nào hay bất kỳ cái môi trường nào. Cho dù đó là môi trường trẻ sơ sinh, hay là môi trường mầm non, hay là môi trường tiểu học, hay là môi trường Montessori gọi là cái bậc thanh thiếu niên đó, thì những cái điều tôi nói nó đúng cho giáo viên Montessori ở bất kỳ cái độ tuổi nào. So when you say a Montessori guide or Montessori teacher, when we address them at different planes of development, for an elementary adult, you say Montessori elementary adult or an elementary teacher. Và khi mà chúng ta nói đến những cái người lớn, những cái người hướng dẫn hay là giáo viên Montessori ở những cái giai đoạn phát triển khác nhau thì mình sẽ có cái tên gọi cụ thể luôn ha. Ví dụ như là cái người giáo viên trong cái giai đoạn tiểu học thì mình sẽ gọi đó là giáo viên Montessori tiểu học. So at each stage of development, when you address the adult, what changes is that you mention the stage in which that adult is helping the child. For example, when you say Montessori primary adult, when you say Montessori elementary adult, the word Montessori remains the same, adult or teacher remains the same. What changes is the stage that we are talking about. Và khi mà chúng ta nói đến cái gọi là cái giáo viên Montessori ở trong mỗi giai đoạn ở trong mỗi giai đoạn phát triển, thì khi mình đề cập đến một cái người giáo viên trong cái giai đoạn cụ thể nào đó, thì cái phần mà nó thay đổi ở đây trong cái tên gọi nó chính là cái sự thay đổi về cái giai đoạn phát triển. Có nghĩa là cái từ giáo viên và từ Montessori thì nó vẫn giữ nguyên, đúng không? Nhưng mà mình sẽ thay đổi là giáo viên Montessori mầm non hay là giáo viên Montessori tiểu học, thì cái phần mà nó thay đổi ở đây là cái giai đoạn phát triển. So this tells us that we are all looking at Montessori and we are all talking of adults of each stage, but because we are adults in different stages of development, the way we need to function, our duties, what are our preferences for to help the child do better for in his stage of development, that becomes the focus of the adult. Và chính vì là có những cái giai đoạn phát triển khác nhau như vậy, cho nên là ở đây
chúng ta phải biết được là với mỗi cái người giáo viên trong mỗi cái giai đoạn phát triển như vậy á, thì người giáo viên đó cần phải hiểu được là với cái giai đoạn phát triển mà mình đang làm việc đó thì mình có những cái nhiệm vụ gì, mình sẽ vận hành như thế nào, mình sẽ có những cái tham khảo gì để mà làm sao mình có thể hỗ trợ được tốt nhất cho sự phát triển của trẻ trong cái giai đoạn đó. So as we begin this topic, it becomes important for us to understand few things, right? One, we have to remind ourselves that we are talking about an elementary adult. So which means that we have to remember the characteristics of an elementary child, and an adult should be able to help the child in that manner as per their characteristics. Ok, cho nên có một số điểm các bạn cần phải ghi nhớ ha, cần phải lưu ý trước khi chúng ta bắt đầu đi vào. Đó là các bạn phải luôn tự nhắc nhở bản thân mình rằng là ở đây mình đang nói đến cái giáo viên Montessori tiểu học. Thì mình cần phải hiểu được cái đặc điểm của trẻ tiểu học là gì, và người lớn chúng ta sẽ phải hỗ trợ theo cái cách mà nó tương ứng với cái đặc điểm của trẻ trong cái giai đoạn này. The second thing that we need to remember is we are Montessori adults. So the principles of Montessori remain the same, right? We talk of environment, we talk of material, we say the child is the center. So our principles are going to be the same, but the way we respond as adults at each stage will depend on the psychology and the characteristics of the child. Và cái điểm thứ hai mà mọi người cần ghi nhớ khi mà mọi người là người lớn hay là giáo viên Montessori á, thì những cái triết lý của Montessori nó sẽ vẫn giữ nguyên như vậy. Khi mình nói đến môi trường, mình nói đến học cụ hay mình nói đến người lớn thì nó vẫn giữ nguyên như vậy ha. Nó chỉ khác ở đây đó là cái cách mà chúng ta phản hồi lại với trẻ nó phải phụ thuộc vào và nó phải phù hợp với cái đặc điểm phát triển cũng như là tâm lý của trẻ trong cái giai đoạn này. So to understand the role of a Montessori elementary adult, what we will do today is we are going to look at two aspects, okay? We know that the children who are coming to us are coming from, they've completed their primary Montessori and they have come into the elementary. So let us today look at the difference or similarity between Montessori elementary teacher and a Montessori primary teacher. Ok. Và khi mà chúng ta nói đến cái vai trò của giáo viên Montessori tiểu học á, thì trong cái buổi hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về hai cái khía cạnh. Thứ nhất là chúng ta biết rằng là trẻ của chúng ta sẽ đến hầu hết là từ cái môi trường mầm non Montessori, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình sẽ thảo luận xem là cái sự giống nhau và khác nhau, giữa cái đặc điểm của cái giáo viên Montessori tiểu học và giáo viên Montessori mầm non là gì? So because we're talking of Montessori, there definitely are a lot of similarities between a primary and an elementary Montessori adult. But the way we operate in our environment, it differs. Và chắc chắn là khi mà chúng ta nói đến cũng Montessori á, thì nó sẽ có rất là nhiều cái điểm tương đồng, những cái điểm giống nhau ở đây ha. Nhưng mà có một cái điều rất là khác biệt, đó là cái cách vận hành. Cái cách vận hành của giáo viên Montessori tiểu học nó sẽ khác với lại giáo viên Montessori mầm non. Okay, so what causes that difference is the plane of development that we are in. Okay, so we will take one characteristic and we will look at how it is done in the primary and how it is going to be done in the elementary. Và cái nguyên do cho cái sự khác biệt này nó chính là cái sự khác biệt ở cái bình diện phát triển hay là giai đoạn phát triển của trẻ ha. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy ra một cái đặc điểm để chúng ta sẽ xem thử là nó khác nhau như thế nào giữa môi trường Montessori tiểu học và môi trường Montessori mầm non. Now, because we are been into the course for a very long time, most of these points that I'm going to talk are something that you know it in some way or the other. Okay. But right now we are just trying to make it very specific. So I would like you to, as we go through these points, in your mind, also think of the environment, think of the material, and think of the child that we are talking about. Thì cho đến cái thời điểm này thì các bạn đã đi gần như là
gần hết cái chương trình đào tạo giáo viên tiểu học của chúng ta rồi. Cho nên những cái điểm mà tôi nói với các bạn á, có thể là các bạn bằng cách này hay cách khác các bạn đã biết được nó. Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ nói về nó một cách rất là cụ thể ở đây. Và tôi muốn là trong khi tôi nói về những cái điểm này á, thì các bạn hãy cố gắng liên hệ đến môi trường Montessori, đến học cụ Montessori và đến đứa trẻ nữa. What I'm trying to tell you is don't look at the adult as, how we look at a teacher in a traditional, right? The teacher is a center, or when I'm talking of the teacher or an adult, I'm only looking at her. No, we are looking at the adult, considering material, considering the duties that she has, considering the child and the environment. Sorry, ma'am, I think I lost this point. I said that we are not just looking at the adult as an individual, okay? When we are talking about it, we are looking at the adult from the point of view of the child, from the point of view of the environment, from the point of view of the duties that she has, from the point of view of the materials that we have, right? So you're looking at her as a complete person, not just a teacher coming to teach and go. Got it. Và ở đây á, khi mà chúng ta nói đến cái người lớn hay người giáo viên Montessori, nó không phải là chúng ta nói đến cái người giáo viên như là chỉ là đơn thuần là một cái người giáo viên riêng lẻ như trong cái cách truyền thống. Mà ở đây trong Montessori, khi chúng ta nói đến cái người giáo viên hay người lớn Montessori á, nó sẽ ở cái góc nhìn là chúng ta sẽ xem xét cái người giáo viên ở từ cái góc nhìn là về học cụ ở trong môi trường nè, từ cái góc nhìn về những cái nhiệm vụ của người giáo viên Montessori nè, từ cái góc nhìn về cái môi trường Montessori đó, và cả từ cái góc nhìn về đứa trẻ nữa. Có nghĩa là mình sẽ nhìn vào cái người giáo viên Montessori ở cái góc độ gọi là tổng thể và toàn. So the first point that we're taking is preparation of the environment. Và cái điểm đầu tiên mà chúng ta sẽ nói đó là sự chuẩn bị môi trường. So when we talk of preparation of the environment at both levels, primary and at elementary, the responsibility of making that environment as a specially prepared environment is the responsibility of the adult. Khi mà chúng ta nói đến cái phần chuẩn bị môi trường á, thì cho cả mầm non và tiểu mọi người lưu ý, có như mọi người đừng có mở mic giúp em ha. Thì khi mình nói đến cái sự chuẩn bị môi trường thì cho cả mầm non và tiểu học, thì cái trách nhiệm chuẩn bị môi trường để môi trường đó nó trở thành một cái môi trường được chuẩn bị đặc biệt cho trẻ là hoàn toàn thuộc vào trách nhiệm của cái người giáo viên Montessori. But that's a similarity, right? They both have to prepare, but the way they prepare the environment is going to be different. Thì đó là cái điểm giống nhau đúng không? Nhưng mà cái cách chuẩn bị môi trường nó sẽ khác nhau giữa mầm non và tiểu học. The certain principles that are there with the prepared environment, like the material should be in the state of readiness, material should be clean, material should be available to the children's hand and senses, right? All those are going to be common. Những cái đặc điểm, những cái nguyên tắc về cái việc chuẩn bị môi trường như là cái môi trường nó phải sẵn sàng cho trẻ, nó phải sạch sẽ, nó phải ngăn nắp, nó phải đến được tầm tay, tầm với trẻ. Thì tất cả những cái điểm này là nó giống nhau cho cả hai ha. So how is it in a primary environment, right? The materials in the primary environment, they are arranged in a way that everything that a child needs for any activity that he or she chooses, it is already there displayed on the shelf. You talk about primary, right? Primary, yeah. I'll be talking about primary, elementary. I'll be jumping, okay? Okay, I got it. Thì trong cái môi trường mầm non á, thì cái sự chuẩn bị ở trong môi trường về học cụ ở trong môi trường á, là nó sẽ được trưng bày ở cái trạng thái là khi mà trẻ muốn làm việc với những cái học cụ này là nó đã sẵn sàng để cho trẻ có thể thực hiện hoạt động với học cụ. The material is in one defined place and the child will always find the material in that place. Có nghĩa là trong môi trường mầm non á, là cái học cụ ở trong môi trường là nó có cái vị trí xác định cụ thể của nó,
Và khi trẻ muốn tìm cái học cụ đó thì trẻ chỉ cần đi đến cái vị trí đó để tìm nó thôi. The material that we have in the primary, it is all self-contained, okay? Meaning that everything a child needs, it is there in the environment. The child does not have to go in search of the material at any given point of time. Ta học cụ ở trong môi trường mầm non á, có nghĩa là nó đã có sẵn ở trên kệ. Ý ở đây là với bất kỳ cái học cụ nào mà trẻ cần làm thì nó đều đã có sẵn ở trong môi trường, chứ trẻ không gọi là không có bất kỳ khi nào phải đi tìm kiếm học cụ để thực hiện hoạt động. You know, even things like the color of the material, right? When they are placing the materials on the shelf in the primary, if the material is for, let's say, washing one's hands, then everything, right from the bowl to the jug to the soap, everything, if the color you have chosen is red, then everything is in red color. So they're all color coded. Và những cái học cụ ở trong môi trường mầm non á, thì ví dụ như về màu sắc đi, nếu như mà với cái bộ học cụ để rửa tay, nếu như mà một cái món nó màu đỏ thì tất cả những cái phần khác còn lại ở trong cái bộ học cụ đó nó cũng sẽ đều là màu đỏ, đúng không? Có nghĩa là nó được mã hóa màu. When you're talking of the material, and if you look at the number of books, the books that are there in a primary environment is at a minimum. You know, we don't provide too much of books because it can cause a lot of visual confusion and it can make making choice very difficult for them. Và khi mà mình nói đến học cụ mà đến cái phần sách ở trong môi trường á, thì trong môi trường mầm non á, mình sẽ không có đưa vào quá nhiều sách ở trong môi trường, bởi vì nó sẽ có thể khiến cho trẻ gọi là bị bối rối về mặt thị giác, hoặc là sẽ khiến cho trẻ khó khăn trong cái việc chọn sách. Okay, and so therefore, if you look at this as the primary environment, and when you begin to compare it with the elementary, then it is different. Our materials, like primary, they are not at all grouped on a shelf. Và nếu mà từ những cái điểm này mình nhìn vào cái môi trường Montessori tiểu học của chúng ta thì chúng ta sẽ thấy là nó khác biệt, đúng không? Không phải là tất cả những cái học cụ ở trong môi trường tiểu học nó đều được gom lại và đặt ở trên kệ. Our materials are put into very broad categories, okay? So like mathematics, music, language, you have a shelf for it. Like for example, our geography, right? If you remember, all the materials are kept in one place. The child has to figure out which one he wants. Sometimes the materials may not be there at all on the shelf. He has to go to the kitchen and bring a glass if he wants to work with it. Thì ở tiểu học đó thì học cụ nó được gọi là nó được phân loại rộng hơn, đúng không? Chúng ta cũng có những cái lĩnh vực, cũng có số học, cũng có địa lý, chẳng hạn như là địa lý đi, ví dụ như trẻ muốn làm với một cái hoạt động gì đó, nó không phải là trẻ đi lại và tất cả cái học cụ nó đã có sẵn ở một chỗ, mà có thể là trẻ phải đi vào bếp để trẻ kiếm một cái ly chẳng hạn. In the primary, the child does not have a reasoning mind, but in the elementary, the child has a reasoning mind. And that is why we want the child to, select the materials that they want, bring it from different places, reason out that, okay, for this presentation, I need a glass. Is it okay if I have a glass made of paper? Or should I have a glass which is made up of a different material? We want the children to think and then bring that material. Bởi vì với trẻ mầm non á, thì trẻ chưa có cái tâm trí kiến giải, còn trẻ tiểu học đã có cái tâm trí kiến giải rồi, cho nên chúng ta muốn là trẻ sẽ phải suy nghĩ và thu thập những cái học cụ trẻ cần cho cái hoạt động. Ví dụ như khi mà trẻ làm một cái hoạt động gì đó, trẻ cần dùng đến một cái ly đi, thì lúc đó trẻ sẽ phải suy nghĩ là với cái hoạt động này của mình thì mình có thể dùng cái ly giấy được không, hay là mình có thể dùng cái ly bởi những cái chất liệu khác. Và chính cái điều này chúng ta khi muốn trẻ là phải khiến cho trẻ suy nghĩ để mà lựa chọn và chọn cái học cụ cho cái hoạt động của trẻ. So a primary child also explores, because exploration is a human tendency, but that we control the exploration for that child. But in the elementary, we are not able to control that. We don't want to control it. We want the children to go explore, figure out what is there, and then bring that in.
với cả trẻ mầm non và tiểu học thì đều có cái khuynh hướng khám phá ở đó ha. Và với trẻ mầm non chúng ta cũng để cho trẻ khám phá, nhưng mà chúng ta có cái sự gọi là kiểm soát những cái khám phá của trẻ ở độ tuổi mầm non. Nhưng mà với trẻ tiểu học á, thì chúng ta không có muốn kiểm soát cái điều này, mà chúng ta muốn để cho trẻ khám phá, để cho trẻ gọi để cho trẻ khám phá và trẻ tìm xem là những cái mà trẻ, để cho gọi là ở tuổi tiểu học thì mình không có kiểm soát cái khám phá đó của trẻ như là trong giai đoạn mầm non. You know, in the primary, we have a concept which is called as developmental succession. Okay, materials are arranged in developmental succession, meaning once I use this concept, once I know this concept, the next material of the following concept that the child is ready for is kept next to it. Okay. But in elementary, we follow developmental succession, but it is not seen on the shelf like the way it is done in the primary. Tiếp theo nữa ha, là mình nói là cái học cụ đó nó được trưng bày theo cái trình tự phát triển á. Thì ví dụ như là trong môi trường mầm non đi, cái điều này có nghĩa là những cái học cụ nó sẽ được trưng bày theo cái trình tự phát triển, là cái học cụ này với cái khái niệm này, sau khi trẻ đã biết rồi thì sẽ đến cái học cụ tiếp theo, đến cái khái niệm tiếp theo, thì nó sẽ được trưng bày ngay sau đó ở trên kệ và có thể thấy được. Nhưng mà ở trong môi trường Montessori tiểu học á, chúng ta cũng tuân theo cái trình tự phát triển này, nhưng mà nó không thể thấy rõ được ở trên kệ như là trong môi trường mầm non. When it comes to the maintenance of the environment, you know, in the primary, the children help us, okay, when they want to help. Most of the time, it is more of an exercise that they are doing than with the intention of helping us to maintain the environment. Over a period of time, they suddenly, you know, understand that, okay, this is my environment and even I need to take care of it. So it comes in a little later with the primary children, but with the elementary, it becomes a part and parcel of their day because we give it to them as a duty. Rồi đến cái phần mà gọi là duy trì môi trường thì trong cái giai đoạn mầm non thì trẻ chỉ có là giống như là trẻ bắt đầu làm một phần để mà giúp người lớn thôi. Có nghĩa là ban đầu trẻ làm nó vì là trẻ muốn thực hiện những cái bài tập thực hành cuộc sống hay những cái bài tập chăm sóc môi trường. Rồi dần dần sau khoảng một thời gian trẻ làm cái điều đó thì trẻ mới nhận ra rằng là đây cũng là cái môi trường của mình và mình cũng cần chăm sóc nó. Và cái việc mà trẻ bắt đầu có cái ý thức về cái việc là mình cũng sẽ duy trì cái môi trường này, nó đến khá là muộn với trẻ mầm non. Nhưng mà với trẻ tiểu học thì ngay từ ban đầu mình làm rõ với trẻ là cái việc chăm sóc môi trường này nó là cái nhiệm vụ của trẻ. So, you know, we said that in a primary, the environment is self-contained. The child doesn't even have to go out. Everything that he needs is there in that environment, okay? In the elementary, this is not possible. The elementary environment, deliberately, we will not make it self-contained because the children of this age, according to the characteristic, they need both the environments. They need the inner environment and they also need the society, that is the outer environment. They have the need for dual environment, right? We have already studied that. So we don't want them to be getting stuck in the environment. We want them to explore and go out. Và ở trong cái môi trường Montessori tiểu học thì chắc chắn là mọi thứ nó sẽ không có sẵn ở trong môi trường ha. Như môi trường mầm non thì mọi thứ nó đã được ở trên kệ hoặc nó có sẵn ở trong môi trường cho trẻ. Nhưng với trẻ tiểu học thì không như vậy. Chúng ta chủ đích không để sẵn ở trong môi trường như vậy, bởi vì nó cái này nó là bởi vì nó gọi là nó về cái đặc điểm phát triển của trẻ. Mình không muốn là cái đặc điểm phát triển của trẻ đó là trẻ cần cả hai môi trường như chúng ta đã học, đúng không ạ? Chúng ta không có muốn là trẻ bị dính, bị mắc kẹt lại chỉ ở trong môi trường bên trong, mà chúng ta muốn trẻ còn phải đi ra bên ngoài xã hội ngoài kia, còn phải có những cái đi ra ngoài nữa. We do this because we want the children to, first of all, get the experience, and because it is their characteristic, they want to experience the society. We do this because you know, we want them to be responsible for their learning.
We want them to decide what knowledge do I want at this moment, and from where will I get? Where do I find that? We want them to become independent with their learning. Ừ. Chúng ta làm như vậy á, là bởi vì chúng ta muốn cho trẻ trải nghiệm, và cái đặc điểm của trẻ trong giai đoạn này là cũng muốn được trải nghiệm cái xã hội ở bên ngoài kia. Và cái điểm thứ hai, cái lý do thứ hai đó là chúng ta muốn trẻ tự chịu trách nhiệm cho cái việc học của mình. Trẻ phải tự quyết định được là trẻ bây giờ trẻ muốn học cái gì và trẻ sẽ muốn tìm nó ở đâu. Và trẻ sẽ là cái người tự chịu trách nhiệm cho cái việc học của trẻ. And that is why the concept of going out that we did in theory, if you remember, right? The concept of going out becomes so important. We want them to be independent enough to go out, to visit different places, to meet different people. Như các bạn cũng đã học cái phần lý thuyết về cái việc đi ra ngoài đó đúng không? Thì đó là lý do vì sao mà cái việc đi ra ngoài nó rất là quan trọng như vậy. Bởi vì chúng ta muốn trẻ có thể tự lập được trong cái việc học của trẻ, có thể tự lập trong cái việc là trẻ có thể đi ra ngoài đến những cái nơi nào mà trẻ cần, hoặc là gặp những cái người mà trẻ muốn để trẻ có thể học hỏi, có thể có thêm thông tin. And then another reason also being that, when children go out and the kind of exposure that they get, they are able to take their decision-making skills, their decision-making capacity, the capacity to make choice, to be responsible for myself when they go out becomes very strong. So we don't want them to be within the environment all the time. We want them to be capable of moving out. Và chính từ cái việc mà đi ra ngoài đó, những cái mà trẻ bắt đầu trẻ có những cái tiếp xúc với ở bên ngoài, những cái tình huống ở bên ngoài nó, và từ đó trẻ phải suy nghĩ, trẻ phải ra quyết định. Thì chính cái việc đó nó sẽ giúp cho cái xây dựng cái năng lực ra quyết định hay cái năng lực của trẻ nó rất là mạnh mẽ. Và chính vì cái điều đó nên chúng ta không có muốn là trẻ chỉ ở trong môi trường, mà chúng ta sẽ khích lệ để mình tạo cái môi trường như vậy để mà trẻ có thể đi ra ngoài để xây dựng được cái năng lực gọi là chịu trách nhiệm và tự ra quyết định. Okay. And that's also another reason why the number of books that we keep in our environment is minimum. Okay. I have always seen people coming and saying, oh, my elementary environment has so many books. Okay. That's dangerous. That's not good. Not good, because then, I, as a child, I will feel anything that I want is there with the books. Why should I go out? That's what happens to us, right? If you look at ourselves, before, I think as students, when we wanted to find out something, we used to go to the library, right? Today, you don't go to the library. You run to Google, right? It's there in your phone, and it tells you everything. So you're not at all exploring, right? You have everything at your fingertips. That exploration, that experience disappears. We don't want that to happen. Anyway, they will get into, understanding about Google and all of that. But then we want them to own their learning. So the number of books that we have also, we want to keep it limited. Because when they go to the library, they say, oh, I don't have this information. What do I do now? And then the child has to think how I should get that information. Ok. Và cái số lượng sách ở trong môi trường của chúng ta nó nên ở cái mức độ là tối thiểu ha. Tôi thấy rất nhiều người đến và nói với tôi rằng là ở cái môi trường tiểu học Montessori của tôi có nhiều sách lắm. Thì cái điều này rất là nguy hiểm ha. Chúng ta biết rồi đó, khi mà mọi thứ nó đều có sẵn thì chúng ta không có cái nhu cầu đi ra ngoài, đúng không? Hay là khi mà chúng ta biết là bây giờ với như hồi xưa khi mà chúng ta đi học, nếu mà mình muốn tìm hiểu thông tin gì đó thì mình phải chạy đến thư viện, đúng không ạ? Thì mình sẽ có được những cái trải nghiệm, những cái sự tiếp xúc như vậy. Nhưng mà bây giờ nếu như mà cái việc mà mọi thứ đều có sẵn và chúng ta chỉ việc Google mọi thứ có sẵn trên đầu ngón tay của chúng ta thì mình sẽ không có cái nhu cầu cho cái điều này nữa. Thì chúng ta muốn là làm sao để trẻ khi mà mình giữ cái số lượng sách ở trong môi trường ở cái mức độ giới hạn thôi, thì để khi mà trẻ đi vào cái thư viện của trường mà trẻ thấy là cái thông tin mình đang muốn tìm kiếm ở đây nó không có trong thư viện của trường, vậy thì bây giờ trẻ phải suy nghĩ là vậy thì làm sao để mình có thể tìm kiếm được cái thông tin này đây. Chúng ta muốn giúp cho trẻ có thể gọi là tự làm chủ cái việc học của trẻ và tự tìm cách để học hỏi, và
để trẻ có thể đi ra ngoài, để có thể tiếp xúc, để có thể khám phá. Another aspect, do they have any questions before I go to the next aspect? Cái chỗ này mọi người có câu hỏi gì không trước khi cô đi sang cái khía cạnh tiếp theo ạ? Nhân ơi, chị hỏi cô một câu, không phải cái phần này mà phần trước đấy. Ờ, cái phần mà trẻ mầm non thì cần phải có kiểm soát cái khuynh hướng khám phá, nhưng trong khi cái trẻ tiểu học thì không á. Cái này chị muốn cô có thể lấy ví dụ làm rõ hơn cho chị cái này được không? Dạ được chị. Ma'am, she has a question related to the exploration part. You mentioned that with primary children, we control their exploration by putting on the material in the environment. But for elementary children, we do not want to control their exploration. Could you explain this point more? Yeah. So in the primary, what happens is, when you want the child to experience something, okay, you keep everything ready in the environment. All right. The adult, for every lesson, there is a material. For each and everything, we keep it on the shelf, we display it. Okay. If the child has to go out, that is decided by the adult. The adult says that, okay, let us take this child outside to the park because we did a botany and a presentation, and let the child go out. That's I am deciding as an adult. Okay. And we don't have anything that the child wants to find out. The child comes and asks the adult, and the adult probably gives the answer or helps the child through the presentation. Or there are very limited books. The child cannot read in the same manner as an elementary child. So that is the scenario that the primary has. The adult is not the center of the environment, but the adult is needed over there so that she can bring the child in touch with what he wants to explore. And I make sure that I keep them in the environment. The child may explore, may not explore, but I keep it in the environment. Thì đầu tiên là cô giải thích cái bối cảnh của mầm non trước ha chị Hải ha. Đó là nếu mà chúng ta muốn cho trẻ mầm non học hay là trải nghiệm một cái điều gì đó thì nó đều thông qua những cái học cụ, và những cái học cụ này là những cái học cụ có sẵn ở trong môi trường. Trẻ có thể sẽ khám phá nó hoặc không khám phá nó, nhưng mà nó sẽ ở trong môi trường. Còn khi mà ví dụ như là nếu như mà mình muốn cho trẻ, giới thiệu cho trẻ thêm ở bên ngoài đi, ví dụ như về thực vật học, mình muốn giới thiệu thực vật học cho trẻ và mình muốn là sẽ đưa trẻ ra cái công viên ở gần đó, thì cái việc mà quyết định đưa trẻ ra cái công viên gần đó, nó là cái gọi là nó đến từ người lớn muốn làm cái điều này cho trẻ. Thì hay là khi mà hay là về sách cũng vậy, với trẻ trong cái giai đoạn mầm non này thì trẻ chưa có khả năng tự đọc sách như là trẻ tiểu học. Thì có nghĩa là những cái với trẻ mầm non á, thì trẻ cần cái gọi là cái sự hỗ trợ của người lớn để cho trẻ có được những cái ở trong môi trường để mà trẻ có thể khám phá được những cái này. For example, if I have shown the child how to pour water, one of the presentations which is there in the primary, okay, you have 3 glasses and you have a jug and you pour water in that glass. After that, I as an adult will keep the same set maybe made out of glass, the same set made out of clay, right? So I decide, or I have already placed those different varieties of materials for the child to explore. I have placed it already. Hay một cái ví dụ khác dễ hiểu hơn ha, đó là cái việc mà mình hướng dẫn cho trẻ cái hoạt động rót nước đi. Thì hoạt động rót nước từ cái bình sang 3 cái ly, thì mình sẽ có làm một cái bộ học cụ mình hướng dẫn cho trẻ, có thể là cái bình này nó bằng thủy tinh, rồi mình có thêm cũng có một cái bộ học cụ rót nước khác, nó có thể là bằng gốm chẳng hạn. Và chính người lớn mình là người chuẩn bị những cái bộ học cụ này và mình đặt nó ở trong môi trường. So the primary child is exploring, but he is exploring what I have made available for the child, right? He's not exploring something else. Maybe when he goes home, he might explore some other material, but in that environment,
I have planned it in such a way that I have kept it ready for the child. Có nghĩa ở đây á, trẻ cũng khám phá, nhưng mà trẻ chỉ có thể khám phá được những cái gì mà nó có sẵn ở trong môi trường mà người lớn đã đưa vào môi trường thôi. Ví dụ là cũng có thể là trẻ về nhà trẻ sẽ cũng có những cái khám phá khác của trẻ, nhưng mà khi mình nói đến cái môi trường Montessori ở đây á, thì trẻ chỉ có thể trẻ mầm non chỉ có thể khám phá được những cái gì có sẵn ở trong cái môi trường đó thôi. But what happens in the elementary environment now, right? One, I'm going to keep only the materials that I have, like what we have in the course, what we have done in the course. I'm only going to keep that. And primary adult is very interested in making new materials. Yeah, elementary adult cannot make different materials, right? Because if I start giving it like the way I give it for the primary, when I start preparing and planning and I keep all the materials there, then I am controlling what the child is doing, okay? And then the child will remain in the environment. The child will not go out of the environment. And I want the child to go out and explore because that is his need. He wants to look at the society. So in the elementary, when I prepare the environment, I keep it minimum. I want the child to explore. The child is capable of going out and exploring. And so I keep it minimum. And the child can go out, explore, find out. I am not stopping him. I take care of the child's safety. I make sure that the child is going out and it is productive work that the child is doing. That is my responsibility. But the decision is made by the child and the child can explore further, much more. Còn khi mà đến trẻ tiểu học á, khi mà đến trẻ tiểu học thì những cái mà người lớn Montessori chuẩn bị ở trong môi trường á, thì những cái học cụ nào mà mọi người thấy ở trong cái chương trình đào tạo này nè thì nó sẽ có ở trong môi trường tiểu học, nhưng mà mình sẽ không có gọi là mình sẽ chỉ giữ cái số lượng học cụ ở trong môi trường nó ở cái mức tối thiểu thôi. Bởi vì với trẻ tiểu học á, thì trẻ đã có cái khả năng để có thể đi ra ngoài để có thể khám phá. Trẻ có khả năng để có thể đi ra ngoài tự khám phá, tự tìm hiểu và tự học hỏi. Và người lớn chúng ta chỉ là cái nhiệm vụ của người lớn chúng ta đó là chúng ta bảo đảm cho cái sự an toàn của trẻ, bảo đảm cho cái công việc của trẻ nó là cái công việc hiệu quả. So that's the kind of difference that that's just one small example. That's the kind of difference that we have between these two environment. And this can happen at different areas, right? Because we have so many. When you talk about geography, you want the child, let's say you're giving them a presentation about a lake. And you want the children to find out how many lakes are there in the world. And what is the nearest lake that I have near my school? Can I go and visit it? And you're going to allow the child to do all of that. Và một lúc nãy còn một cái ý nữa em dịch thiếu ha, đó là khi mà trẻ muốn đi ra ngoài như vậy á, thì chúng ta sẽ cho phép trẻ làm điều đó. Và cái quyết định đi ra ngoài ở đây á, nó là quyết định của trẻ, nó đến từ trẻ và trẻ có thể khám phá rất là nhiều, sâu nhiều, gọi là nhiều hơn nữa, và nó đến từ cái quyết định của trẻ. Và nó có thể xảy ra ở nhiều cái lĩnh vực khác nhau. Ví dụ như là địa lý, sau khi chúng ta đã giới thiệu cho trẻ về hồ, và trẻ muốn đi ra ngoài kia, trẻ khám phá xem là có những cái loại hồ gì ngoài kia, và nếu gần môi trường có một cái hồ và khi trẻ muốn đi thì chúng ta sẽ để cho cái điều đó nó xảy ra. I hope that was clear. Yeah. Hy vọng là câu trả lời này đã rõ ạ. Ok, chị cảm ơn em. Thế mấy cả cô có hai ý, đó là sách ở trong môi trường ấy thì không được đưa quá nhiều thì sẽ khiến trẻ bối rối về mặt thị giác và khó khăn cho trẻ trong việc lựa chọn sách. Và ở cái lứa tuổi tiểu học thì cũng trong thư viện thì mình cũng không nên để nhiều sách quá, mà trẻ có thể đến thư viện tìm không thấy và trẻ sẽ tự đặt câu hỏi là bây giờ trẻ sẽ phải làm gì đây. Thì cái này cũng là một phần thôi thúc cho trẻ đi ra ngoài. Thì chị muốn hỏi là cái sách mà để trong môi trường thì không đưa ra quá nhiều khiến trẻ đối với mặt thị giác, khó khăn trong việc lựa chọn sách, thì cô có thể gợi ý được là ở cái môi trường không tiểu học thì đã hạn chế rồi, nhưng kiểu trong môi trường CASA ấy, thì nên để như thế nào ở các cái độ tuổi phía dưới đấy, thì là để bao nhiêu là đủ? Cái chị đang muốn hỏi cô là với môi trường mầm non thì mình nên để bao nhiêu sách hả chị? Đúng rồi. Ma'am, when you mention about the material of the book in the primary environment, we just keep a minimum like
not too many books because it's confused visually and the child difficult to making choice. So she asked, in this CASA or primary environment, how and how should they put the book and like what should be the amount of number of book in the environment? There is no particular number that, you should keep 5 books, you have to keep 10 books. There's no number as such, right? So you do have a reading corner. You don't bring all kind of books and place over there. Okay. So maybe you have 3 age groups. You have the child who is 2.5 to 3.5, 3.5 to 4.5, 4.5 to 5.5. Some books you will make sure you have those books where you have only pictures because the child cannot read now. Okay. Another set will be those where you have simple sentences, they're not paragraphs. And the third kind of books you'll keep is where there are some kind, it's not big paragraph, but there is a little more writing. Okay. You can make the books or you can get it from out and, you can purchase the books, but you have to make sure that those are as per, as per what we need for a primary child, like, it should not be, it should be realistic story. Okay. You have to keep those principles in mind. And so probably you have a reading corner and you have a small shelf and you have place for 1 or 2 children at a time who can come and read. So you will keep a bare minimum number of books that 2 children will need at one given point of time. So if I, like in my environment, I probably have like 10 books that are kept on the shelf. I rotate it, after a week or after 2 weeks, I will put 10 other books, but I will not keep 30 books over there for the child. You'll have some kind of a mechanism to rotate. So it doesn't become visually too much for the children. Okay. Nó sẽ không có cái con số chính xác là 5 cuốn sách hay 10 cuốn sách ha, mà nó sẽ phụ thuộc vào cái môi trường. Ví dụ như là mình sẽ có cái góc đọc sách, và trong môi trường CASA thì mình sẽ có sách cho 3 cái nhóm độ tuổi, có thể là từ 2 tuổi rưỡi đến 3 tuổi rưỡi, 3 tuổi rưỡi đến 4 tuổi rưỡi và 4 tuổi rưỡi lớn hơn 4 tuổi rưỡi. Thì với mỗi nhóm như vậy thì có thể là cái nhóm nhỏ sách nó chỉ có hình ảnh thôi, bởi vì trẻ chưa thể đọc, đúng không ạ? Rồi một cái nhóm sách khác đó là có hình ảnh và có thể là có 1-2 câu thôi, 1-2 câu ngắn. Rồi một cái sách khác là cũng có hình và có cái chữ, nhưng mà nó không phải là một cái đoạn văn dài ha, mà là một đoạn ngắn thôi. Đó, thì mình có thể có những cái sách khác nhau như vậy. Và tất nhiên là khi mình có thể tự làm ra những cuốn sách này hoặc là mình mua nó, nhưng mà mình phải bảo đảm là nó phải đáp ứng được đúng những cái nguyên tắc, những cái tiêu chí dựa theo Montessori để mình chọn sách cho trẻ để mình đưa vào môi trường. Ví dụ như trong môi trường và cái góc đọc sách đó có thể là mỗi lúc sẽ có khoảng 2 trẻ đến đọc, đúng không? Thì mình sẽ có cái góc đọc và cái kệ sách, thì làm sao để bảo đảm cái số lượng sách trên kệ nó đủ cho cái trẻ đến để đọc trong cái thời điểm đó. Ví dụ như ở môi trường của cô thì cũng có cái kệ sách và cô để một lần khoảng 10 cuốn sách trên đó, và sau khoảng 1-2 tuần thì cô sẽ thay phiên, cô sẽ đổi nó đi, cô sẽ thay 10 cuốn sách khác. Có nghĩa là mình sẽ có một cái cơ chế để mình thay đổi sách ở trên kệ chứ mình không có để một lúc cả 30 cuốn sách ở trên kệ, như vậy nó sẽ làm cho trẻ nhìn rất là rối. Dạ. Tuyệt vời quá, chị cảm ơn cô nhá, cảm ơn em. Thank you so much, ma'am. Chị Vân ơi, chị có câu hỏi à? There's another person, somebody had raised the hand. Chị có câu hỏi á. Hồi nãy cô nói rằng là ở trong môi trường tiểu học không có để nhiều sách thì chị ok rồi, nhưng mà cô nói là để trẻ có cơ hội bước ra ngoài á, và chị muốn hỏi cái ý thứ nhất là trẻ bước ra ngoài là trẻ có thể đến thư viện thành phố để tìm hiểu được hay không, là ý thứ nhất ha. Ý thứ hai là khi mà trẻ đến thư viện thành phố như vậy á thì trẻ muốn đến rất là nhiều lần luôn á, thì cô nghĩ sao về cái trường hợp này? Yeah, I agree with you that we keep minimum amount of books in the elementary environment so that the child will want to go out to learn more, to explore more. So in case the child want to go to to the city library to looking for more information, and when the child coming to the city library, the child like really interested in that, and then the child had wanted to go there for many times. So how should we handle such case? I hope you remember when I gave you a set of questions when we did the topic outing. Okay.
And in that, I had mentioned this. I had said that, children might suddenly come up and say, oh, I have so much of work, I want to go and find out. I looked into the library. I didn't find my book there, right? And you're going to be there and say, okay, what was the topic that you wanted? And you did not find any book in the library. And, you should know what is there in your library. And then I feel, yes, I don't think, this aspect has, the book is not there in the library. And then I tell the child, all right, so you can go to the library, but you will have a kind of a form where the child will fill up. So what is it that you want to find out? You have to write there. Who is going with you? What is the work that you are doing and what is the work the other person is doing? And at the end of it, are you going to submit some kind of, is it some kind of a presentation you're doing, or you're going to give a write-up about it, or you're going to just come and talk to me about it? It has to be, you just simply can't go and come, right? And how many visits do you need? Because if you say, I think I need 2 visits, then you have to finish within that. Let me say the child comes and says, I want 15 visits. And then you're going to start, again, you're going to ask, why do you need 15 visits? What is going to happen in the first visit? What is going to happen in the second visit? So the child has to have an idea of what he's doing. He simply cannot get up and go like that. Okay. They are accountable for their learning, and you have to ask them. You can't say Montessori said, let them go, so let them go. You can't, it doesn't happen like that. Ok, thì hy vọng là chị Vân vẫn còn nhớ những cái câu hỏi mà chúng ta sẽ đặt ra cho trẻ khi mà mình nói đến cái chủ đề đi ra ngoài này ha. Ví dụ như là khi trẻ nói là trẻ muốn đi đến thư viện thành phố đây, thì chúng ta sẽ hỏi trẻ có những cái câu hỏi đó là con muốn tìm hiểu cái gì, và chúng ta sẽ biết là trẻ đã gọi là trong cái môi trường của chúng ta không có cái thông tin mà trẻ muốn tìm kiếm đó rồi. Thì trẻ muốn tìm kiếm ở ngoài, mình sẽ hỏi trẻ là con muốn tìm kiếm thông tin gì, con muốn đi với ai, con sẽ làm gì, bạn sẽ làm gì. Rồi sau khi mà con có được những cái thông tin này rồi, thì khi gọi là cái kết quả mà con có được đó, con sẽ làm gì với nó? Con sẽ quay lại môi trường để con trình bày cho các bạn, hay là con sẽ viết báo cáo về nó, hay là con sẽ chỉ nói với cô thôi? Có nghĩa là chúng ta sẽ đặt ra rất nhiều câu hỏi với trẻ ha, và chúng ta cũng hỏi trẻ là con sẽ cần đi bao nhiêu lần. Ví dụ như trẻ nói 2 lần thì mình sẽ nói trong 2 lần đó con sẽ làm gì, hay là thậm chí nếu mà trẻ nói là con cần đi 15 lần thì mình cũng phải hỏi trẻ là vậy thôi, lần thứ nhất con làm gì, lần thứ hai con làm gì, lần thứ ba con làm gì. Có nghĩa là trẻ phải chịu trách nhiệm cho cái việc học và việc đi ra ngoài này của trẻ, và chúng ta phải đặt những cái câu hỏi này cho trẻ, chứ không phải là trẻ muốn đi là chị đứng lên và đi thôi, không phải là trẻ nói trẻ muốn đi là chúng ta cứ để cho trẻ đi, mà chúng ta phải đặt ra những cái câu hỏi đó và làm rõ hết những cái điều này ha. Dạ. Chị có nhớ, tại vì lúc nãy cô nói là mình phải đảm bảo an toàn và đảm bảo là đi một cách có hữu ích cho trẻ, thì chị cũng nghĩ đến cái chân đi Go Now của cô nói. Là cô còn nói nữa không em? Cô trả lời xong rồi đó chị có muốn hỏi gì tiếp không? Cái chị quan sát ở đây là tại chị chưa làm trong môi trường tiểu học, chị ở nhà thôi, nhưng mà chị thấy trẻ tiểu học á, là 2 đứa con của chị á, mà được đi đến nhà sách hay được đi đến thư viện thành phố là tôi nói hạnh phúc bất tận luôn á. Và bạn ấy yêu cầu rất là nhiều cái việc mà kệ sách ở nhà không có đủ á, là bạn cứ yêu cầu là đi ra thư viện thành phố và đi ra nhà sách rất là nhiều luôn. Thì cái đó là chị quan sát con chị á, nên là em hỏi cô xem là nếu như mà trường hợp này nó hơi riêng tư một chút á, nên hỏi cô là trẻ ở nhà thì cũng có một số sách nhưng mà cũng không có đủ, không có thỏa mãn trẻ, và trẻ cứ tuần nào mà nghỉ ở nhà là bạn ấy sẽ liên tục kêu đi nhà sách hoặc là đi thư viện á, thì cô chia sẻ ý này sao? Ma'am, now she's sharing from her point of view as a mother of the 2 elementary children, because at home in the bookshelf of her house is not sufficient, like the child is not satisfied with that book, and whenever they have a chance to go to the bookstore, to the library, they super happy on that, and like they always want the mother to let them to go to the library or the bookstore. So could you share your point of view on this case as her personal case? So the thing is, first of all, you remember that is not a prepared environment. That's the first point, right? We began with saying that prepared environment is what it is. So
they are in an environment that's a house, that's a home, and that is a prepared environment for all of you in the family, not for one particular age group. Okay. So what happens in a prepared environment in a school is that, you have many other people with whom you can talk and get that understanding of a topic. Like a 6-year-old will talk about the topic that they want with, let me say, a 10-year-old child. And the 10-year-old has some knowledge and he's going to tell him, oh, you know what? It means like this. So it's not only library all the time. Okay. So the child will get that knowledge from a 10-year-old. And maybe the child comes home and asks the mother about it. The child may go back and ask the adult about it. Okay. So there are different sources that the child is going to look at. At home, it's a very different environment. Okay. So you cannot have a whole set of materials displayed at home. You cannot have a whole set of books at home. Okay. So therefore, if it is insufficient for the children, they will definitely want to go to the books. It is better that they go and see the books than them going to the internet. That's the first thing, if it is house. Okay. Second thing is, maybe you can ask the children to plan if they are studying something, and if it is available in your country where you can plan for a visit outside, and it's not a prepared environment, so you may have to accompany the children and let them get the knowledge over there. You're accompanying the children to go to that place to get the required knowledge. These are the only two things that you will land up doing. And more than often, if parents don't have time, then books is the only source that you have. Ok. Thì cái điều đầu tiên ở đây là cái môi trường gia đình đó, ngôi nhà của chúng ta nó không phải là môi trường được chuẩn bị ha. Nó rất là khác với cái môi trường được chuẩn bị mà gọi là chuẩn bị riêng cho một cái nhóm tuổi nào đó. Thì không chỉ là ở thư viện đâu, mà khi trẻ muốn tìm hiểu cái gì đó, ví dụ như trẻ 6 tuổi, trẻ có thể nói với một trẻ 10 tuổi khác ở trong môi trường, hoặc là với người lớn ha. Có nghĩa là có những cái nguồn khác mà trẻ có thể tìm hiểu thông tin. Nhưng mà ở trong nhà thì chúng ta gọi là mình không thể có hết tất cả học cụ hay tất cả sách ở trong nhà được. Mà khi mà gọi là trong nhà không đủ sách cho trẻ như vậy á, thì có hai điều mà mình có thể làm. Thứ nhất đó là để trẻ phải đi gọi là đi tìm tới những cái sách hay là thư viện, đúng không? Mình tốt hơn là để cho trẻ tìm sách để đọc thay vì là trẻ lên mạng, lên internet. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai đó là nếu mà trẻ đang học và trẻ đang lên một cái kế hoạch cho cái việc học, tìm hiểu một cái gì đó của trẻ, thì chúng ta cũng có thể lên kế hoạch để mà có một cái chuyến viếng thăm ở bên ngoài, hay là đi ra bên ngoài. Thì lúc đó người lớn chúng ta sẽ đi cùng với trẻ, đồng hành với trẻ để bảo đảm là trẻ có thể có được cái kiến thức mà trẻ đang cần. Còn nếu mà trong trường hợp mà ba mẹ không có thời gian á, thì chỉ còn lại cái cách là trẻ tìm kiếm thông tin nó từ sách thôi. Dạ. Em đã hiểu rồi nha. Chị đã hiểu rất là rõ nha. Cảm ơn cô, cảm ơn Nghiên. Yeah, very clear now. Thanks a lot, ma. Yes. All right. I'm going to move ahead. So I'm sure this topic is going to need a lot more number of sessions. Okay, I'm very clear with that now. All right. The second thing that we do is, as an adult, you have record keeping. You need to maintain records of the children in the primary also, in the elementary also. And you have to plan your lessons, which we call as lesson planning. Not like the way traditional teachers do, plan of the lesson to understand what is the child going to need next, in that manner. Rồi ha. Bây giờ có một cái điều tôi rất rõ, đó là với cái chủ đề này sẽ có thêm rất nhiều buổi nữa đây. Cái khía cạnh tiếp theo mà chúng ta sẽ nói đó là về cái phần ghi chép, gọi là cái phần ghi chép hay là viết báo cáo của gọi là cái phần mà mình ghi chép lại cái tiến độ của trẻ. Thì cả giai đoạn mầm non và tiểu học thì người giáo viên đều ghi chép lại, đúng không? Từ cái việc ghi chép đó chúng ta sẽ có những cái kế hoạch học tập cho trẻ. Thì cái kế hoạch học tập này nó không phải là như cái cách truyền thống, mà cái kế hoạch học tập ở đây nó theo cái cách đó là mình phải nhìn vào cái kế hoạch đó để mình biết là cái mà trẻ sẽ cần tiếp theo là gì. Right. So both the primary as well as the elementary adults, they have the responsibility of keeping the records of the children, of the lessons that are given, along with the reactions of the children, the observations that you make of the children.
thì cả giáo viên mầm non và giáo viên tiểu học sẽ đều có những cái ghi chép, những cái báo cáo này về trẻ, về những cái bài trình bày trẻ đã đi qua, cũng như là những cái quan sát về trẻ, thấy những cái phản ứng của trẻ như thế nào. Mình có những cái ghi chép về những cái quan sát của trẻ. Okay, so they have to note down the material that they have offered in every area. They have to see how the children are responding to the presentation that you have given and what kind of work they are doing, so that you can decide what should I offer next to the children. Có nghĩa là chúng ta phải có cái ghi chép về cái việc là những cái học cụ nào mà trẻ đã thực hiện ở trong bất kỳ cái lĩnh vực nào, cái cách mà trẻ phản hồi lại với cái bài trình bày của chúng ta như thế nào, cái công việc mà trẻ đang cái loại công việc mà trẻ đang thực hiện là gì, để từ đó chúng ta có thể quyết định được cái bước tiếp theo mà chúng ta sẽ hỗ trợ trẻ là gì. Alright, so you know, in order to do this, whether it is at the primary or at the elementary level, both the adults there have to observe the children. You have to take time out to sit and observe each child. The first primary duty of a Montessori adult is not offering presentation. The first primary duty is to observe children. Cả người lớn Montessori, tiểu học và mầm non á, đều phải, để mà có được những cái ghi chép này á, thì chúng ta cần phải quan sát trẻ. Chúng ta phải dành ra những cái khoảng thời gian để mà chúng ta có thể ngồi xuống và quan sát từng đứa trẻ trong môi trường. Cái nhiệm vụ, gọi là cái nhiệm vụ trọng yếu đầu tiên của cái người giáo viên Montessori á, nó không phải là đưa ra bài trình bày, mà cái nhiệm vụ, gọi là giống như cái nhiệm vụ quan trọng nhất của người giáo viên Montessori đó chính là quan sát trẻ. And you know, it is very important that they also record what they observe. We see many adults, you know, observing the children, okay, but they fail to make a record. Record can be anything. Like today, I saw this child talking to another child and helping the other child. So I'll make a note that today so-and-so helped the other child when she was in need. You know, that is an observation. Observation doesn't have to be only material. The child is working in concentration. The child is repeating the material. Yes, you need that. But you also need to know how is the child socially. Và cái điều quan trọng nữa đó là khi mà mọi người giáo viên quan sát đó, thì phải ghi chép lại những cái mà mình quan sát nữa. Tôi thấy rất nhiều người gọi là quan sát nhưng mà lại thất bại trong cái việc là ghi chép lại những cái mà mình đã quan sát. Ví dụ như mình ngồi mình quan sát đứa trẻ đó và mình thấy là đứa trẻ đó giúp một cái bạn khác khi mà bạn cần, thì mình chỉ việc là mình viết cái ghi chép đó lại thôi. Cái ghi chép này nó có thể là bất kỳ cái gì ha, thì mình ghi chép lại như vậy thôi. Và cái ghi chép này nó không phải là nó chỉ là những cái mà liên quan đến học cụ, trẻ làm việc với học cụ như thế nào, mà những cái quan sát và ghi chép này nó còn phải thể hiện được là đứa trẻ này đang có những cái tương tác, những cái gọi là cái về mặt xã hội của trẻ nó đang như thế nào nữa. It is the responsibility of both primary and the elementary adults to be planned for the future, to know that you have to be in a state of readiness. You need to know your presentations very well, okay? Because you can't say, I don't have my file over here, so I cannot offer my presentation, okay? And you look at the children and sometimes, you know, you suddenly realize that, okay, the child is ready for this presentation. And you offer the presentation and you should immediately record it also. Thì cái nhiệm vụ của cả người giáo viên mầm non và tiểu học rất là quan trọng ha, đó là chúng ta cần phải lên được cái kế hoạch cho tương lai của trẻ, và chúng ta phải hiểu rõ, biết rõ được từng cái bài trình bày mà chúng ta sẽ thực hiện với trẻ. Chứ chúng ta không thể nói là bây giờ mình không có cái file giáo án ở đây và mình không biết trình bày nó cho trẻ như thế nào. Và sau khi mà chúng ta đã trình bày một cái bài trình bày cho trẻ, thì ngay lập tức chúng ta cũng phải quan sát và ghi chép lại cái cách mà trẻ phản hồi với cái bài trình bày đó ra làm sao. So in the primary, what happens? The adult observes the children, okay? And then she decides that, okay, I need to offer the presentation. Sometimes the children come to you and they will tell you, I want that material. Show me that material.
Okay. And then the adult thinks about it to say that, yes, this child is ready and I think I can offer that concept, and then you can offer it. Or the adult may say, no, the child is not yet ready for the concept. And so the adult may tell the child that, I see that you want to work with that material, but you know what? Before you come to that material, there's another thing that you need to know, right? So let's do that. So that is how sometimes you have a situation where a child may ask for a presentation and you decide if the child is ready for it or not. And the primary way of doing it is by the adult observation. That is how it goes on in the primary. Rồi, cái cách ở trong môi trường mầm non của chúng ta á, đó là từ những cái quan sát của người lớn, đúng không? Thì chúng ta sẽ biết được là đứa trẻ đó đang ở đâu. Và ví dụ như khi mà đứa trẻ đó lại cái người giáo viên và nói với cô là con muốn làm việc, con muốn được giới thiệu cái học cụ này, thì có thể là người giáo viên lúc này có thể sẽ trả lời là đồng ý với trẻ, và trả lời đồng ý từ cái việc là từ những cái quan sát của người lớn, và người lớn thấy là đứa trẻ đã sẵn sàng cho cái học cụ này rồi và có thể giới thiệu cho trẻ ở thời điểm này. Nhưng mà cũng có lúc chúng ta thấy là chúng ta phải nói với trẻ là nếu mà bây giờ con sẽ làm, cô sẽ giới thiệu cho con cái học cụ này trước. Thì đó là cái tình huống nó sẽ xảy ra, đúng không? Khi mà trẻ muốn làm với một học cụ nào đó thì người lớn sẽ quyết định là có giới thiệu cái học cụ đó cho trẻ hay không, và cái quyết định nó đến từ cái quan sát của người lớn. When it comes to the elementary, what happens in the elementary? Even in the elementary, the adult has to observe. Và ở trong môi trường Montessori tiểu học thì cái người giáo viên Montessori tiểu học cũng phải quan sát trẻ. In the primary, the children are working with the materials by themselves. Okay, it is not a group work. They're individually working with the materials. There are very, very, very few group presentations that the children get, or they work in a group. But in the elementary, the children work in group. So the elementary adult has to observe the children when they are working in group and when they are working individually, and make the records accordingly. Ở trong môi trường mầm non thì thường là trẻ chỉ làm việc cá nhân thôi, rất là ít khi mà chúng ta trình bày nhóm hay là trẻ làm việc nhóm, đúng không? Nhưng mà ở trong môi trường tiểu học thì hầu hết là trẻ sẽ làm việc nhóm. Cho nên cái người giáo viên Montessori tiểu học sẽ phải quan sát cái lúc mà trẻ làm việc nhóm để ghi chép lại, cũng như là quan sát khi mà trẻ làm việc độc lập để mà ghi chép lại. He has to, even if the children are working in group, okay, you still have to observe the children individually. You will not say the whole group worked with wooden hierarchical material, for example, okay? You will say the group worked, and in that, this child worked in this manner. That child worked in that manner. I think that child is ready to go ahead, okay? You make your observation record individual. Và khi các bạn quan sát trẻ tiểu học làm việc nhóm thì các bạn khi mà quan sát cả nhóm làm việc như vậy thì không phải là mình quan sát nguyên một nhóm, mà mình phải quan sát từng trẻ ở trong cái nhóm này làm việc như thế nào. Chứ không phải là mình ghi chép lại là cả nhóm làm việc với học cụ cấp bậc bằng gỗ. Nhưng mà khi mình biết là cả nhóm những cái trẻ đó làm việc với cấp bậc bằng gỗ thì tiếp theo đó phải là từng trẻ. Ví dụ như trẻ A này làm theo cái cách này, trẻ B làm theo cái cách kia, và mình nghĩ rằng là cái trẻ này đã sẵn sàng để mà đi tiếp sang cái bước tiếp theo. You also observe how they are working socially, right? Whether, when two children are working in group, is this child in that group working independently, or is this child just copying from the other child, right? All that happens. So you have to keep that in mind and plan your lesson too. Just because both of them will come and show you the work, it doesn't mean that they have done individually, right? So you have to be observant of that also. How are they working in the group? Are they independent? And are they working collaboratively? Và các bạn cũng phải quan sát khi mà trẻ làm việc nhóm thì cái tính xã hội của trẻ nó như thế nào. Ví dụ như là khi trẻ làm việc nhóm như vậy thì trẻ
trẻ có cái khả năng để mà tự mỗi trẻ làm việc độc lập hay không, hay có khi là một trẻ này làm rồi trẻ kia chỉ là làm lại bắt chước theo cái cách làm của bạn, làm lại theo cái cách làm của bạn thôi. Thì không có nghĩa là khi hai trẻ làm việc cùng với nhau và hai trẻ mang cái kết quả công việc đó lại cho mình có nghĩa là cả hai đều làm được ha, mà mình phải ý thức cái chỗ này để mình quan sát là khi trẻ làm việc nhóm á, thì từng trẻ có làm việc độc lập hay không, và trẻ có tương tác hợp tác với nhau khi làm việc cùng nhau không. Okay, and then we also have to understand that there's another way in which we look at recording and planning. Okay, I told you that a primary child may come and tell you, give me that presentation, I'm interested in that. What happens in the elementary is we have something called as the student and the teacher, that is the child and the adult meeting, which we call it as conference. In elementary? In elementary, yes. Okay. Rồi, về cái việc ghi chép và lên kế hoạch thì còn một cái khía cạnh khác nữa ha. Đó là ở trong mầm non thì sẽ có cái tình huống là trẻ sẽ lại và nói với người lớn là con muốn làm việc với cái học cụ này, hay con muốn cô giới thiệu cho con học cụ này. Nhưng mà ở trong môi trường, ở trong tiểu học á, thì nó có một cái gọi là nó có một cái giống như là một cái cuộc họp, một cái buổi họp giữa giáo viên và trẻ. What does that mean? It means that there is a meeting between the adult and the child, okay? And the adult meets, let me say I meet you, Ian, you're my student, and I meet you and say, okay, Ian, so can you get me your journal? Let me see what work you have done in your journal. Because elementary children write a journal every day, okay? 9 o'clock, I started working with checkerboard, right? And I worked 2 problems. 11 o'clock, I started working with botany. So the child makes a note in the journal every day. Bây giờ cái cuộc gặp của cái cuộc họp giữa giáo viên và trẻ đó ha, ví dụ như cô gặp Yên đây thì cô sẽ nói là Yên, bây giờ con có thể cho cô xem cái nhật ký công việc của con không? Có nghĩa là với trẻ tiểu học á, thì trẻ sẽ luôn có một cái ghi chép nhật ký công việc của mình. Ví dụ như là 9 giờ con làm với số học là con làm 2 cái phép tính, sau đó đến 11 giờ thì con làm với thực vật học, kiểu vậy. Có nghĩa là trẻ sẽ có một cái nhật ký và trẻ sẽ ghi chép lại mọi thứ mà trẻ làm á, vào cái giờ nào làm cái gì trẻ sẽ ghi lại ở trong cái cuốn nhật ký này của trẻ. Yes ma'am. And so I'm sitting with Ian, and then I ask her to bring me her journal, and then I say, okay, Ian, I see that you started working with checkerboard, right? What do you think? Are you okay with the concept? Are you sure that you have got the concept? Do you think we can go ahead and do something more in checkerboard? And she says, yes, I think I have done enough of problems. I think I can work with it. We should go ahead. So it's not just my decision. I also check with the child, okay? Or I say, you know what, I saw you working, but you're telling me that I can go forward, but I don't know why I feel that, you still need some help. Can I see the number of problems you've worked with? And I open and I see, oh, you worked with such few problems. What happened, right? So I have a discussion. Or the child may say, you gave me this presentation, but I'm not confident of it. I want to receive it again, right? So in the elementary, when you discuss the progress with the child also contributes to tell you that, yes, I think I'm good at this. I think I need something more. Or I think, it may look like I'm working with it, but I need more clarity. So can you please repeat the presentation? Or can you give me something new? Okay, that interaction happens in the elementary. Thì không giống như ở trong môi trường mầm non là khi trẻ nói thì chỉ có người lớn là cái người quyết định ha, là sẽ giới thiệu cho trẻ cái đó hay là không. Nhưng mà với trẻ tiểu học á, khi mà cái buổi họp giữa cô và trẻ như vậy, giữa người lớn và trẻ như vậy, khi xem nhật ký của trẻ và sẽ thảo luận với nhau, có cái thảo luận với nhau. Ví dụ như cô nói là cô thấy con làm việc với cái bảng nhân caro này nè, con thấy là con đã hiểu rõ được nó chưa, con nắm rõ được nó chưa, bây giờ chúng ta đi tiếp nhé, đi gọi là đi tiếp cái phần mới của nó nhé. Hay là
trẻ sẽ nói là có những cái bài mà trẻ sẽ thấy là con mới chỉ làm có một vài cái phép tính của nó thôi, thì hoặc có thể là khi mà trẻ nói là con muốn đi tiếp, nhưng mà người lớn mình lại cảm thấy là nhưng mà cô cảm thấy dường như là vẫn có những cái sự chưa rõ ràng lắm, con có thể xem nhật ký của con xem là con làm bao nhiêu cái phép tính trong đó rồi, và nếu mà con làm ít phép tính quá thì mình sẽ hỏi là chuyện gì mà con làm ít phép tính vậy, và mình sẽ gọi là sẽ thảo luận với trẻ. Hay là chính trẻ cũng sẽ nói cho mình biết là con đã làm một vài cái như vậy, cô đã trình bày cho con rồi, nhưng mà vẫn có những chỗ con chưa rõ, và con cần cô trình bày lại cái bài này cho con. Thì mình thấy là với trẻ tiểu học thì nó có cái cuộc họp, nó có cái tương tác, cái thảo luận như vậy, để mà trẻ cũng có thể đóng góp vào trong cái việc quyết định là cái gọi là um, cái việc giới thiệu cái phần tiếp theo cho trẻ. Trẻ cũng đóng góp tham gia vào trong cái phần đó, chứ không phải là đơn phương người lớn quyết định cái điều đó. So there is also a discussion of a goal sometimes, right? So I can tell the child that, and all this I am telling because I have made my record, okay? And so I'm looking at my record and I'm planning my next lesson with the child. And I can tell the child, I have seen you working a lot with arithmetic, but I don't seem to see you work with zoology. I hardly seen you work with zoology. And, as per what I see, I need to give you the next presentation in zoology. So let's make a plan, right? I think I shall offer this presentation to you next Wednesday. So by that time, is it possible for you to work with zoology so that, we can go ahead? So it's a goal now for the child. The child has to work on it. That is the way you plan with the children when you are helping them to take charge of their learning. Rồi, trong cái phần mà tương tác cái cuộc họp giữa trẻ và người lớn này thì nó sẽ dựa trên cái phần quan sát và ghi chép của người lớn nữa ha. Từ cái quan sát ghi chép của người lớn mà mình đã có cái kế hoạch học tập tiếp theo cho trẻ, thì mình sẽ thảo luận với trẻ dựa trên cái quan sát này. Có thể mình sẽ nói với trẻ là cô thấy con làm rất là nhiều với số học, nhưng mà cô không thấy con làm với động vật học, nhưng mà cô đang cần phải giới thiệu tiếp cho con một cái bài trình bày mới trong cái lĩnh vực động vật học này, thì liệu là thứ Tư tuần tới cô có thể giới thiệu cái bài trình bày mới cho con được không, và từ giờ đến đó thì con hãy làm việc trong lĩnh vực động vật học, để mà tới ngày thứ Tư đó cô có thể giới thiệu cái bài mới cho con. Thì đó là cái cách mà mình lên cái kế hoạch học tập, và mình thảo luận cùng với trẻ để mình giúp cho trẻ gọi là chịu trách nhiệm, gọi là làm chủ cái việc học của trẻ, mà mình sẽ lên kế hoạch cùng với trẻ như vậy. Và lúc này là trẻ đang có một cái mục tiêu, đúng không? Mục tiêu là thứ Tư mình sẽ giới thiệu bài trình bày mới, và bây giờ trẻ sẽ làm việc với cái mục tiêu đó. So, as you keep your records, as you plan your lesson, in the elementary, you're also including the children. You're also looking at them doing it individually or in group. So now this part about the conference that I just spoke to you and the journal that I just said, there will be a different session that I will hold. When we do classroom management, I will talk to you. I'm sure they have a lot of questions. So I will, that's a different, a different theory topic altogether that we have, classroom management. How are you going to manage the environment? In that, I will highlight that even more. We will go into detail over there. Ok, và tôi biết là trong cái phần mà tôi vừa nói vừa rồi về cái cuộc họp giữa người lớn và trẻ, cũng như là cái nhật ký của làm việc của trẻ, thì tôi biết là sẽ có rất nhiều bạn đang thắc mắc về cái phần này, đúng không? Thì đối với cái chủ đề đó, cái phần này mình sẽ có cái chủ đề lý thuyết riêng cho nó, mà trong cái chủ đề đó cô sẽ làm rõ với mọi người những cái điểm này, và nó sẽ nằm ở dưới cái chủ đề là cái cách quản lý lớp học. Cái việc mà chúng ta sẽ quản lý lớp học ra làm sao, rồi những cái thông tin mà liên quan cô vừa mới nói mình sẽ làm rõ trong cái chủ đề đó ha. But do they have any questions they can ask before I go to the next point? Nhưng mà ở đây mọi người có câu hỏi gì thì mọi người có thể hỏi trước khi cô đi sang điểm tiếp theo ạ. Em ơi, cho chị hỏi là chị cũng đã được đi quan sát rồi á, và chị rất là tò mò khi mà cô nói về, tất nhiên là cô hứa là đến buổi sau cô sẽ có, nhưng mà chị muốn hỏi luôn. Chị muốn hỏi là khi mà cô nói với trẻ là cô thấy bạn ấy làm việc rất nhiều về số học rồi, nhưng mà về động vật học ấy
thì bạn ấy đã lâu rồi bạn chưa làm đến, và cô có hẹn là đến thứ tư cô sẽ giới thiệu một bài động vật học cho bạn ấy. Và cô nói là từ cái hôm nay đến thứ tư ấy thì bạn ấy hãy cũng làm việc về động vật học đi. Đấy, thì cái việc đấy thì bạn ấy sẽ phải tự làm việc, hay là cô sẽ giao cái việc cho bạn ấy? Ma'am, in your last example about new presentation on zoology, and we asked the child, can you do more work with zoology so that on next Wednesday I can present a new presentation for you. So in this case, the child will do the work by himself, or we will subtract the work in this zoology for the child to do? The child will do the work by himself or in the group, like is that what her question is, whether he is going to do individually or whether I'm going to assign? No, it's the question about what he will do. He will know what he will do, or we will tell him what he will do. Oh yeah, so I'll give you with an example, right? Okay, let me say that I want to offer the child the first classification chart in zoology. Okay, so which means that the child should have worked with functions of the body parts very well. Correct? That's a prerequisite for it. And so I say, okay, Ian, I see that I have to offer you this presentation, which is called as the first classification of invertebrates or vertebrates, right? I'm sure you're interested, isn't it? But I see that to do that presentation, by the way, it's a very interesting presentation. I'm sure you like it. So for you to do that presentation, it requires you to know some things before that. And I have offered that to you. Like the body functions. Do you remember those 5 envelopes that we had? And you had to work with that. So I have seen that the last you worked with it was almost maybe 3 weeks ago. Am I right? Hasn't it been a long time? And the child will say whatever he has to say. And then you say, okay, so now that if we want to go ahead, and you have already received that presentation, so don't you think you will need to work on it? So how much time do you think, Ian, that you will need to work on that so that I can present you that interesting material called as the first classification chart? And so let me say, Ian says, I need 1 week. I think I'll work on it. And I say, okay. So today is 12th of, July. So 1 week would mean when? Can you give me a date? And maybe the child says, okay, I think by 20th I shall be ready. And then, I make a note in my diary. Okay, 20th, Ian is going to get a presentation. And I will also tell her, so Ian, why don't you also write in your book somewhere that on 20th, you need to be prepared with that. That is how it will work. Ok, cô sẽ cho một cái ví dụ cụ thể luôn chị Hải ha. Ví dụ như trong động vật học đi, và mình muốn giới thiệu cho trẻ cái bài trình bày về cái phân loại thứ nhất về giới động vật, có thể là động vật không có xương sống. Thì cái điều kiện tiên quyết của cái này đó là trẻ đã làm việc với, trẻ đã nắm rõ được các cái bộ phận, các cái chức năng của các cái bộ phận. Thì lúc này mình trong cái buổi học đó mình sẽ nói với trẻ, mình nói là trong động vật học có một cái bài trình bày mới này về cái bảng phân loại các chức năng, cái gọi là cái phân loại thứ nhất về giới động vật đó, mà cô tin chắc là nó sẽ rất là thú vị với con á. Kiểu như mình khơi gợi hứng thú cho trẻ em, thấy cái cách cô nói là như vậy ha. Xong rồi mình nói với trẻ là, nhưng mà để cô có thể giới thiệu được cái bài trình bày này cho con á, thì con có nhớ là hôm trước cô đã giới thiệu cho con về các cái chức năng của các bộ phận không? Cái mà con làm với 5 cái phong bì á, thì có phải là cô nhớ, nếu mà cô nhớ không lầm là lần cuối cùng con làm với nó là cách đây 3 tuần rồi đúng không? Thì 3 tuần nó là khá là lâu rồi đó. Bây giờ, nhưng mà để bây giờ mà cô mà giới thiệu được cái bài mới này cho con này, thì con cần phải làm việc với các cái phong bì này. Thì con nghĩ là con cần bao lâu để mà con có thể làm được xong với các cái phong bì này? Thì trẻ sẽ trả lời ha, có thể trẻ sẽ nói 1 tuần. Và mình sẽ nói hôm nay là ngày 12 tháng 7, vậy 1 tuần sau là sẽ là ngày nào nhỉ? Và trẻ sẽ trả lời là ngày 20 tháng 7.
thì lúc đó cô sẽ ghi chú vào cái nhật ký của cô, và cô cũng nói với trẻ là sao con không con cũng hãy ghi vào cái cuốn sổ của con luôn đi, là vào ngày đó cô sẽ giới thiệu cho con cái bài này. Đó thì đó sẽ là cái cách mà nó diễn ra chị ha, trong cái cách mà mình trò chuyện với trẻ nó là như vậy. Thank you em, thank you cô. Yes. Yeah. Any other questions on that, or can I go ahead? Mọi người còn câu hỏi gì không, hay cô đi tiếp được chưa ạ? Okay, I'll go ahead then, right? So we will definitely do that later on. The next one is individual and group lessons. Cái khía cạnh tiếp theo đó là cái bài học cá nhân và bài học nhóm. So in that, I think this is a fairly easier point because you know a lot about it now, right? In the primary, it is predominantly going to be only individual, because the child is not is building the self first. Okay, so he's not going to get along with others like an elementary child. He needs the environment where other children are there, but he doesn't work in a group yet. Okay, so they are more individual, they are to themselves, they are egocentric, they are only to themselves. And so our presentations are also like that. Về cái khía cạnh mà cá nhân và nhóm này, tôi nghĩ nó rất là dễ với các bạn, đúng không ạ? Bởi vì các bạn cũng đã nắm được nó rồi. Thì trong môi trường mầm non á, thì là trẻ đang trong cái giai đoạn mà trẻ chỉ tập trung vào để phát triển bản thân của trẻ thôi. Mặc dù là trẻ cũng cần sống trong môi trường có những cái trẻ khác ở xung quanh, nhưng mà trẻ chưa có làm việc nhóm với những cái trẻ này, mà trẻ chỉ đang tập trung vào để phát triển bản thân, phát triển cái gọi là cái bản thân của trẻ thôi. Cho nên là cái bài trình bày của chúng ta nó cũng sẽ như vậy. When it comes to group work, there are certain presentations we offer as group lessons in language, okay? But very, very few, a little bit in exercises of practical life that you give. But towards the end, when the children are, let me say, a little older in the primary, there can be some celebrations and, the work that you do during celebrations that become like a group work, okay? But nothing major that we have. Celebration, what do you mean by that, ma'am? Like, for example, let's say it is it's a national festival that you have and you're celebrating it, okay? And okay, let's say that's a Christmas celebration, for example. Okay, then they will work together, right? There are 3 children who are going to decorate the Christmas tree. Then there are going to be 3 children who are going to say, okay, we are going to do something yummy to eat. And so probably they're trying to do that. Some children may say, okay, let's go into decoration. So 5 children may enter decoration. So something like that. Yeah, got it now. Thì ở trong cái môi trường mầm non á, thì thường là sẽ có nó cũng sẽ có một vài lúc có bài trình bày, có cái gọi là hoạt động nhóm ha. Ví dụ như một số hoạt động nhóm trong lĩnh vực ngôn ngữ, hay là rất là ít một số bài ở trong lĩnh vực thực hành cuộc sống. Và gọi là những cái dịp mà giống như những cái dịp mà chúng ta có những cái sự kiện và chúng ta tổ chức cái việc giống như là chúc mừng hay ăn mừng cái lễ, ví dụ như lễ Giáng sinh á. Thì lúc đó các trẻ sẽ làm việc cùng với nhau. Ví dụ một số trẻ sẽ trang trí, một số trẻ thì sẽ chuẩn bị cái gì đó. Thì nhưng mà nhìn chung lại á, thì trong cái giai đoạn mầm non này thì hầu hết là nó sẽ diễn ra ở cấp độ cá nhân. But when it comes to the elementary, the lessons are given to small group of children. More than often, we have more of group lessons and very limited individual lessons in the elementary. It's exactly the opposite. Và trong môi trường tiểu học á, thì mình sẽ thấy là hầu hết những cái bài học á, hay là những cái bài trình bày nó sẽ đều, hầu hết là nó sẽ được giới thiệu đến cho trẻ thông qua là bài trình bày nhóm ha. Và rất ít khi là mình sẽ thấy nó là giới thiệu qua bài trình bày cá nhân. Nó gần như là ngược lại á, giữa mầm non và tiểu học về cái cách mà trình bày cá nhân và nhóm, nó gần như là ngược lại với nhau. I'm talking about the presentations that I as an adult will offer, not what the children are working with, okay? So when I invite the children, I decide the group. So I will say, I want 2 of you to come or 3 of you to come. I am not going to say, whoever wants, come for this presentation. It doesn't go like that, right?
I decide in the elementary, I decide based on what the child needs. I decide based on the sequence, the prerequisite that the child has already done. And I will also decide saying that, these 5 children, I want them to mix up with other children also. So I'll call 3 of these children, 2 of those children. I don't keep that group, the same group all the time. You have to make it dynamic. Ok. Thì cái mà mình cái phần mà tôi đang nói đến ở đây là nói về cái bài trình bày mà người lớn thực hiện cho trẻ ha. Ví dụ như trong cái môi trường tiểu học á, cái mà mình sẽ trình bày theo nhóm đó thì cái người lớn mình sẽ là người quyết định là mình muốn giới thiệu cho những trẻ nào, để mình mời cái nhóm trẻ đó là những trẻ nào thì là người lớn sẽ là người quyết định, và người lớn sẽ quyết định dựa trên cái nhu cầu mà trẻ đang cần là gì, cái điều kiện tiên quyết của cái bài trình bày đó, có nghĩa là trẻ đã đạt được những cái trước đó để giới thiệu cái bài này chưa. Và một cái nữa đó là người lớn sẽ quyết định dựa trên cái việc là bây giờ mình muốn gộp cái nhóm 5 bạn này với nhau, có thể là 2 trẻ này và 3 trẻ kia, có nghĩa là mình không có lúc nào cũng mời một nhóm giống nhau mà mình sẽ luôn khiến cho cái việc là cái nhóm mình mời đó nó có cái sự năng động, nó luôn có cái sự thay đổi trong các cái nhóm, các cái trẻ ở trong một nhóm mà mình trình bày, chứ không phải là nhóm nó cứ giống nhau như vậy. Và mình người lớn sẽ là người quyết định cái người trẻ nào mình sẽ mời vào cái nhóm để mình trình bày, chứ không phải là mình sẽ nói là bây giờ cô sẽ trình bày bài này, bạn nào muốn thì tham gia ha. Nó không có cái chuyện như vậy. Yes ma'am. So, if there is a mastery required, if there's a prerequisite required, then you as an adult can decide and you will call. But suppose there's a work that does not require any mastery. Okay. Like, let's say you are going to offer them how to do weeding in the garden. Okay. How to take out the plants, how to take out weeds in the garden, right? I might just say that, okay, why don't you go and call any 3 of your friends who are available, who are not busy with anything else, and just check with them if they would like to receive this presentation of how to take out weeds in our garden. Any 3 of them along with you, it would be fine, right? Then, because for me, it doesn't matter whether there's an older child or younger child, no problem. Okay, I'm going to show it. So then the children can go and bring that person. It can also be for an artwork, right? You're doing some art and it does not require any mastery. Everybody know how to handle the brush. And then you might say, I'm going to show a different kind of an artwork. Why don't you bring 4 more of your friends along with you? Because there is no need of prerequisite over there. Tuy nhiên là cũng có những cái trường hợp là cái bài trình bày nhóm của chúng ta á, nó không có cần là trẻ phải đã thành thạo một cái gì đó, hay là nó có cái điều kiện tiên quyết cho cái bài trình bày đó. Ví dụ như là bây giờ mình muốn giới thiệu cho trẻ cái hoạt động là mình sẽ ra ngoài vườn và mình sẽ thu hoạch gọi là mình sẽ thu hoạch hạt, hay là thu hoạch lúa mì, hay là thu hoạch một cái gì đó ở ngoài vườn. Kiểu như đó là một cái công việc mà nó không có đòi hỏi là trẻ phải có cái điều kiện tiên quyết gì cả. Thì lúc đó mình có thể mời một trẻ ha, mình có thể gọi một trẻ và mình nói trẻ là bây giờ cô có cái hoạt động này và con có thể gọi thêm 3 bạn nữa, 3 bạn mà con thấy là bạn không có bận cái việc gì, đang không có bận làm việc gì ở trong môi trường cả, thì trẻ có thể mời thêm 3 bạn, có thể là trẻ lớn, trẻ nhỏ, bởi vì cái này nó không có điều kiện tiên quyết nên là trẻ nào cũng được. Hoặc là với cái hoạt động nghệ thuật cũng vậy. Nghệ thuật thì chỉ cần là trẻ nào cũng có thể cầm được cái cọ rồi, đúng không ạ? Thì mình sẽ nói với trẻ giống như là một cái cách mới liên quan đến nghệ thuật hay là hội họa, thì con có thể gọi thêm 4 đến 5 bạn của con nữa. Thì những trường hợp đó thì trẻ có thể gọi bất kỳ. Any questions on that or I move ahead? Mọi người có câu hỏi gì ở điểm này không, hay là cô sẽ đi tiếp ạ? Có nghĩa là khi cái nhóm trẻ đang tự làm việc với nhau đó, đúng không? Okay. Ma'am, the question related to the group work after we offer the presentation and the group of children working together, or when they do the follow-up activities.
what can we do so that the children will not like go too far from the topic or the concept, or when they have like arguments between each other? Let me get your question right. I think there are two things in this. That one, you said that the children don't go too far away in the topic. That's one question you said. Second one, you said that they don't get into an argument. What does that mean? Linh, cái ý thứ hai là khi mà cái chỗ mà cãi nhau hay gì đó, Linh nói lại giùm chỗ đó với Linh. Rồi. Ừ. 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 Okay. Okay. Yeah. The question here is that before we leave the children, as your experience, what should we do to support the children so that they will not go too far from the topic, because like they need to express or to talk a lot, so maybe they get lost, they not focus on the topic, and also to help them avoid like fighting or arguments when doing the group work together. Okay. So first and foremost, when you offer a presentation, now it depends on what is the age of the child. Okay. If they're older children, they've already done a lot of group work, so they know how to work with it. So I'm going to answer this thinking that this is a children at the initial level, where not even in the first year, but maybe 7.5, like that. And the children are working, and so let me say you have started giving them one concept, and that concept leads to something else, and they start moving away. Okay. You can always review the work with the children. So I can say that, okay, I see that you're working with this, and I see that now you're working with something over here. It's something different now. I'll give you an example. So we are talking about, let's say, domestic animals, for example. Okay, so we are looking at domestic animals, and I look at the child and say, but I see that now you are actually working on the different types of wings that the birds have, right? How did that happen? Okay. And then that child may have some kind of a reason. The child may say, you said domestic animal, but I think even parrot is a domestic animal, or, I was interested in the parrot. And so because even we keep them as pets, or we tame them, or, and so I started studying this. If it is valid, then fine, let the child go ahead. If it is not, then figure out. So it looks like you're interested in that. All right, so you can work on that. But what about the main topic that we have done? You were looking at the domestic animal, and if I'm not wrong, you were studying the cow, isn't it? So what happened there? What have you learned in that? So when children go away from a topic, okay, we don't really stop them, because remember, we are talking about cosmic education. Okay, everything is interrelated, everything is interconnected. But yes, they should have a focus on the topic that they're doing. So you can sit with them and you can say, how is it that from cow you went to the bird? Listen to what the child has to say. There might be some logic to what they're saying. Okay, and then help them to figure out. So if you feel that they're going away too much, you are observing the children, so you have to go and have a talk with them, and then you bring them back on track if they have, if they've really gone away too much. Thì cái điều đầu tiên của câu hỏi này đó là trẻ đang ở cái độ tuổi nào ha. Thì tôi giả sử nếu như mà cái nhóm trẻ lớn á, thì trẻ đã làm cái việc nhóm này rất là nhiều và trẻ sẽ biết cái cách làm nó rồi. Thì tôi giả định là cái nhóm trẻ này khoảng 6 đến 7 tuổi, 7 tuổi rưỡi, những trẻ mới hoặc là năm thứ nhất, năm thứ hai. Thì khi mà lấy một cái ví dụ đây là mình đang cho trẻ, giới thiệu cho trẻ, và trẻ đang làm việc về cái động vật gọi là động vật thuần hóa, động vật mà mình đưa vào nuôi trong gia đình đó. Thì mình là trẻ đang làm cái chủ đề đó, nhưng mà sau đó thì mình lại thấy là bây giờ trẻ đang nghiên cứu về cánh của chim rồi.
thì mình sẽ hỏi trẻ ha, có nghĩa là mình sẽ quan sát của mình lại, mình gọi là mình cùng với trẻ nhìn nhận lại cái công việc của trẻ đang làm á. Thì mình nói là lúc nãy là các con đang làm với cái chủ đề đang tìm hiểu về động vật thuần hóa này mà đúng không? Mà sao bây giờ là đến tìm hiểu về cánh chim rồi? Thì để cho trẻ trả lời, có thể là trẻ sẽ có một số cái lý do, trẻ sẽ có một cái số lý do hợp lý, logic chỗ này. Thì nếu như mà trẻ nói là và con nghĩ là chim thì có con vẹt, các con vẹt nó cũng được nuôi trong gia đình và con hứng thú về nó thì con tìm hiểu về nó, thì mình sẽ để cho trẻ tiếp tục tìm hiểu như vậy. Có nghĩa là ở đây mình không có dừng trẻ lại, bởi vì mình biết là trẻ đang học giáo dục toàn vũ mà, đúng không? Mọi thứ nó đều có liên quan và tương hỗ với nhau hết. Nhưng mà mình cũng muốn cho trẻ tập trung vào cái chủ đề đó, và trường hợp nếu mà trẻ đi quá xa thì mình phải bảo đảm để mình giúp cho trẻ quay trở lại và tập trung vào cái chủ đề chính. Nó sẽ dựa trên cái quan sát của mình, và khi mình thấy trẻ đi xa như vậy thì mình phải nói chuyện, trò chuyện với trẻ. Nó là như vậy đó Linh. If you're talking about them having a misunderstanding or a fight, as you said, then yours is a mixed age group. More than often, the older children will come in and settle the problem. Okay. They will come and say, why are you two fighting? What is the problem? Tell me, I'm going to help you to solve it. They will do that. We also have something called as the peace corner, PEACE, to make peace with each other. We have something called as peace corner. So you can keep in the peace corner, you can keep a table, you can keep one rose or whatever, a flower, Now I and Yen have a misunderstanding with each other. And so then we both are going to go sit there in the peace corner with that rose in front of us. And so I'm going to say, Yen, I'm going to talk first. So I take the rose. If the rose is in my hand, then Yen has to only listen to me. She cannot talk. And I hold the rose and I say, you know what? You said this and I felt very bad about it. Why did you tell this to me? Right? And then I keep the rose back there. And then Yen picks up the rose. So that means I should not talk now. And she's going to say, oh, I didn't mean that. I'm so sorry that you're hurt about that. That was not at all my intention. And that is how you help them to, kind of gel with each other. And you introduce the concept to the children. More than often, the older children are your saviors. They will come and save you. You will see that, they have that sense of justice. Remember that, right? They have that sense. The characteristic is morality, sense of justice is very strong in the children. So you don't really get that kind of, heated argument is not there. Even if it is there, the older children comes into the picture, or they go to the peace corner and they try to settle. If that does not happen, then it may come to you. Thì về cái phần mà tranh cãi thì cô nói là mình nhớ cái môi trường tiểu học của mình là môi trường trộn độ tuổi, đúng không? Thì thường là khi có những cái tranh cãi như vậy thì cái việc đầu tiên là thường là những cái trẻ lớn hơn sẽ đứng ra giải quyết. Bởi vì mình nhớ là trẻ tiểu học có cái đặc điểm đó là cho công bằng, cho công lý và đạo đức thì trẻ sẽ muốn đứng ra để giải quyết những cái này. Hoặc là mình sẽ có một cái góc gọi là góc bình yên. Có nghĩa nếu như mà ví dụ như cô với Yên đang có một cái tranh cãi với nhau đi, thì cả hai sẽ đi lại ngồi tại cái góc đó, và góc đó có thể là có một cái bông hoa chẳng hạn, bông hoa hồng chẳng hạn. Thì bây giờ cô muốn nói trước thì cô sẽ cầm cái bông hoa đó, có nghĩa là người nào cầm bông hoa thì sẽ nói, người còn lại thì không được nói và lắng nghe. Và khi mà cô cầm bông hoa cô nói như vậy thì Yên không được nói, chỉ có lắng nghe thôi. Thì sau khi nghe cô nói xong thì đến lúc Yên cầm cái bông hoa đấy Yên mới được nói lại, thì mới thấy là cô không Yên không biết là cô nghĩ như vậy và không nghĩ là cái việc đó làm tổn thương cô. Thì đó cái kiểu như là sẽ một người nói một người lắng nghe với cái góc đó để mà tự giải quyết với nhau. Còn khi mà cả đến chị gọi là cái việc mà trẻ lớn đứng ra giải quyết, rồi cái việc mà cái góc bình yên nó cũng vẫn không giải quyết được thì lúc đó mới đến lượt người lớn, để gọi là người lớn lúc đó mới gọi là bước vào để mà hỗ trợ. All right. Ok ha Linh ha. Yes ma'am. I move on. Okay. The next point is corrections. Điểm tiếp theo là sửa lỗi ạ. So in the primary environment, the adult, during her observation, she makes a note of the difficulty or the types of error that the child is committing when the child is working. Okay. And
based on what she records, what she observes, I as a primary adult, I will make a note to say that, I think this child needs help in this. I don't want to stop the child now because we never interfere in their work. But I think the next immediate moment that I get, I shall offer this correction as a presentation to the child. Ừ. Với môi trường mầm non ha, thì chúng ta sẽ quan sát trẻ. Chúng ta sẽ quan sát trẻ để xem là cái khó khăn mà trẻ đang gặp phải là gì, hay cái loại lỗi mà trẻ đang mắc phải là gì. Và để mà chúng ta biết là khi mà trẻ đang làm việc thì chúng ta sẽ không có can thiệp, không có sửa ngay lúc đó, đúng không? Mình không có can thiệp khi trẻ đang làm việc, mà mình biết là ngay khi mà mình có được cái khoảnh khắc mà mình có thể tương tác với trẻ thì mình sẽ giới thiệu một cái bài trình bày này để mà giúp trẻ sửa cái lỗi trẻ đang mắc, hay là giúp trẻ vượt qua cái khó khăn mà trẻ đang gặp đó. Okay, so what do I do with that, what I have noted down? It may tell me that I may have to represent the same presentation sometimes. Okay, sometimes I might say, okay, I saw the error only once now, let me wait, maybe it is by mistake the child has made that error, and the next time I say, oh, the child has made the same error again, and then I make that note, and then I decide what I should do. But at any point of time, I don't go and correct the children directly then and there, the moment I see it. Okay. I, as an adult, should have my patience. I have to observe. I have to see whether it is, it's a mistake, or is it really an error? There is a difference between a mistake and an error. Yeah. Thì từ cái mà mình ghi chú xuống khi mình quan sát trẻ đó ha, thì mình sẽ quyết định là có thể là mình sẽ phải lặp lại đúng cái bài trình bày đó cho trẻ, hoặc là cũng có khi mình sẽ ghi chú đó nhưng mà mình sẽ chưa có làm gì, mà mình sẽ gọi là mình sẽ tiếp tục quan sát tiếp, bởi vì có thể đó chưa phải là cái lỗi của trẻ, mà đó là một cái nhầm lẫn mà trẻ mắc phải thôi. Thì mình quan sát tiếp để xem thử là nó chỉ xảy ra một lần thôi, hay là nó có lặp lại hay không, nó có phải là lỗi hay không, bởi vì giữa cái nhầm lẫn và lỗi là nó khác nhau ha. Cho nên là mình sẽ có cái sự gọi là kiên nhẫn của người lớn để mình quan sát, rồi mình mới quyết định là bước tiếp theo mình sẽ làm với trẻ là gì, chứ mình sẽ không có cái việc là mình đi lại và sửa trẻ ngay lập tức và ngay tại chỗ. So I have this very constant question that most of the students ask, right? So they would be like, so if we don't correct and if I wait, so will that correction will that mistake not become a habit, right? Like I see the child do now, and maybe I have to wait a long time to see whether it is repeating second time, and maybe I've missed seeing it. Okay, and the child is repeatedly doing it, and then that has become a part of the child's work. That mistake has become a part of his habit. Then isn't it going to be a loss? Isn't it better we correct it before it becomes a habit? Now that's a question that is constantly asked. Thì khi tôi nói đến đây thì tôi nhớ đến có một cái câu hỏi mà thường liên tục được học viên hỏi khi mà nghe tôi nói cái phần này ha. Thì mọi người sẽ thường hỏi là nếu mà mình thấy cái gọi là cái nhầm lẫn đó ở trẻ nó xảy ra, nhưng mà mình không có sửa mà mình chờ đợi, thì khi mà mình chờ đợi như vậy thì liệu là cái nhầm lẫn đó của trẻ nó có biến thành một cái thói quen của trẻ luôn hay không? Vậy thì tại sao chúng ta không sửa trẻ luôn, mà để và lỡ như mà nó thành thói quen của trẻ thì sao? So, I don't know whether you have this question or doubt in your head or not, but then, we have to understand, why is it that we are not rushing to correct? First of all, if you know why you're not rushing, then you will know whether you have to correct immediately or you should not correct immediately. Thì tôi không biết là các bạn có câu hỏi này trong đầu hay không, nhưng mà nó quan trọng là chúng ta phải hiểu được cái lý do tại sao chúng ta lại không sửa trẻ ngay lập tức. Khi các bạn hiểu được cái lý do này rồi thì các bạn sẽ hiểu được. So why is it that we don't want to correct immediately? That's because the children, they are
forming their self-image. They're forming their self-confidence. They're forming their self-esteem. Chúng ta phải hiểu được ở đây á, là trẻ đang làm việc và trẻ đang trong cái giai đoạn để mà xây dựng, để mà hình thành cái hình ảnh về bản thân của mình, hình thành cái lòng tự tôn của trẻ, hình thành cái sự tự tin cho bản thân trẻ. And now imagine, when the child is constructing himself, his self-image, his esteem, his confidence, and every time I come and tell, oh, this is not the way to do. You don't know how to do it. Let me show you. And then the child first time will be like, okay, I don't know. So she's going to show me. You do it again. You do it with everything that the child is doing. At one point of the time, the child's self-image will be like, oh, I don't think I can do anything correctly. Let me not do it. Right? Or I start feeling bad and say that I don't go forward for anything. Why? Because every time I go to do something, I've been said that I don't do it right. So I don't have confidence in myself. You know, that is what is going to happen. Và các bạn hãy hình dung ha, với một đứa trẻ đang trong cái giai đoạn mà xây dựng cái hình ảnh về bản thân, xây dựng cái tự tôn, xây dựng cái sự tự tin cho bản thân, và mỗi lần trẻ làm một cái việc gì đó mà trẻ sai thì ngay lập tức người lớn lại và sửa sai trẻ, nói là con làm sai rồi, con phải làm theo cái cách này nè, và sửa trẻ. Nếu mà một lần thì có thể là ok mình làm sai thì mình làm lại, nhưng mà nếu mà cứ lần nào trẻ làm sai cũng bị người lớn sửa như vậy thì có phải trẻ sẽ cảm thấy rằng là mình không có làm được cái gì cả và mình không có muốn làm cái gì. Cảm giác giống như là gọi là trẻ không bị gọi là bị mất cái hình ảnh về bản thân trẻ, cũng như là trẻ mất cái sự tự tin vào bản thân của trẻ, đúng không ạ? So now what is important for me? Is that correction important for me, or is the child's confidence in himself, his self-esteem, the image that he is going to have in himself more important for me? It's definitely the child who is more important, right? Yes, the correction may become a habit. I may have to put a little bit of extra effort to get him out of that correction, but that is definitely better than the child losing his self-confidence, because then I won't know how to bring it back to him. And to bring it back to him, I really don't know how long it is going to take. And I don't know how to do it also. Vậy thì bây giờ cái việc sửa lỗi nó quan trọng hơn, hay là cái việc mà cái sự tự tin, cái hình ảnh về bản thân của trẻ, cái lòng tự tôn của trẻ nó quan trọng hơn? Khi mà chúng ta biết rằng là đứa trẻ quan trọng hơn, cái sự tự tin, cái lòng tự tôn của trẻ quan trọng hơn, thì có thể là mình sẽ có thể là trẻ sẽ bị một cái thói quen với cái lỗi đó, nhưng thì lúc đó chúng ta sẽ cần phải nỗ lực nhiều hơn để mà đưa trẻ ra khỏi cái thói quen nhầm lẫn hay là cái thói quen đó. Nhưng mà nó còn hơn là khi mà trẻ bị mất đi cái lòng tự tin của trẻ, cái lòng tự tôn của trẻ, chúng ta sẽ không biết cách làm thế nào để có thể đưa cái sự tự tin đó về lại cho trẻ, đúng không? Chúng ta cũng không biết là sẽ mất bao lâu để trẻ có thể lấy lại cái sự tự tin đó, và chúng ta cũng không biết cách làm như thế nào để mà trẻ có thể lấy lại được cái sự tự tin của mình. Okay, but then there is always a but. Okay, now if the child, there are only two times when the adult interferes immediately. One is when a child is hurting somebody else. There's violence, right? A child is pulling another child's hair. You can't say, I'm not going to correct him. No, you have to go there, right? You have to stop that child. So one is in during the violence. Second is when the child is damaging materials, right? They just take materials and throw it, for example. You know, the child should be able to respect material, because that's going to be used by everybody. It's not my material. Even if it was my material, I cannot treat it in that manner. These are the two times when the adult will not wait for anything. She will immediately get into action to tell the child that, I'm sorry, this is not the way you are supposed to be working, and I don't think what you're doing is okay. So let's talk about it, right? You interfere at that time. Nhưng sẽ luôn có nhưng, đúng không ạ? Nhưng mà sẽ có hai cái tình huống mà chúng ta sẽ can thiệp trẻ ngay lập tức. Cái tình huống thứ nhất đó là khi trẻ làm đau bạn, làm đau những trẻ khác. Ví dụ như khi đó trẻ đang kéo tóc một bạn khác đi, thì mình không thể nói rằng là mình sẽ chờ được, đúng không? Mà mình sẽ can thiệp ngay lập tức khi mà có cái gọi là cái hành động bạo lực nó xảy ra, là làm đau bạn khác. Và một cái trường hợp thứ hai nữa mà mình cũng sẽ dừng trẻ ngay lập tức, đó là mình sẽ can thiệp ngay lập tức, đó là khi trẻ làm hư hại học cụ.
Trẻ ném học cụ, trẻ làm hư hại học cụ, bởi vì đây trẻ phải tôn trọng học cụ, bởi vì đây là cái học cụ và mọi người sử dụng chung, đúng không? Và thậm chí là nếu đó là đồ vật của trẻ thì trẻ cũng phải tôn trọng nó, trẻ cũng không có làm hư hại cái đồ vật của trẻ được. Thì lúc đó chúng ta sẽ lại và dừng trẻ lại, nói mình rất là xin lỗi nhưng mà cái việc con đang làm nó không ổn, và cô phải dừng con lại và chúng ta sẽ nói chuyện về cái điều này. Dạ, thì And đó là sometimes, sorry, did you và finish? đó là hai cái ngoại lệ ha. Yes ma'am, please continue. Yeah. And sometimes it so happens that, the delay is important when you look at other presentations and mistakes, because they have to develop their competency. Okay. And that's another reason why we don't give erasers to the children in the primary, right? Because if I make a mistake, I can erase it, right? But I've not corrected my mistake. I have erased the mistake. I've erased the proof of the mistake. Just because I erase it and write it correctly, that doesn't mean that I've corrected myself. Next time I might still make the same mistake, right? So we don't really, the use of erasers are not very predominantly used in the younger, with the primary, because even if they've made an error, we let it be there, so that, it is also that we also know where the child has made an error. And errors are good. We don't want to say that, oh, quick, hide your error. No, errors help you. They don't demotivate you. The way we react to errors, the way we react to correction, it gives the children an impression, oh, making a mistake is a big, it's a big sin. It is not. That's the way you grow. That's the way you correct yourself. That's the way you help yourself become better. So as adults, we have to get that idea to the children, even in our body language and the way we react to errors. Và cái ý tiếp theo cô nói nữa là một cái việc ở trong môi trường mầm non thường mình không có cho trẻ sử dụng cái tẩy, cái cục tẩy, có nghĩa là nếu như mà trẻ phạm một cái sai và trẻ xóa nó đi thì đó là chỉ là trẻ đang đi xóa cái lỗi đó thôi, chứ nó không phải là trẻ đang xóa cái lỗi của trẻ, hay là cái nhầm lẫn của trẻ, mà mình sẽ vẫn để những cái lỗi đó như vậy ha, bởi vì đó là chính từ những cái lỗi này nó sẽ giúp cho mình tốt hơn. Và cái cách mà người lớn chúng ta nhìn nhận về cái lỗi này nó rất là quan trọng, bởi vì cái lỗi là để giúp cho mình tốt hơn, để cho mình học hỏi từ nó để mình tốt hơn. Bởi vì thường đôi khi người lớn mình phản ứng với cái lỗi nó giống như là một cái gì đó rất là ghê gớm mà mình phải che giấu nó đi, làm cho trẻ nghĩ rằng là lỗi là mình phải che giấu nó đi, nó một cái gì rất là tệ. Nhưng mà đó, cho nên mình phải ý thức về cái cách mà khi mình người lớn mình, cái thái độ, cái ngôn ngữ cơ thể, cái cách mình thể hiện ra về cái lỗi của trẻ ha, mình phải ý thức về cái điều này. So when you see children make an error, you wait, right? I'm talking about the primary children. You wait because the child has to build his or her competency. Okay, there might be 10 things the child is doing, 9 things may be right, 1 may be wrong, but me jumping immediately now, the child will have a doubt of even those 9 things that he was doing correctly, not just this one thing, right? And so when a child feels competent about his ability, they are more willing to learn and try new challenges. And they're also willing to take the correction when you give it to them. Cô vẫn đang nói về trẻ mầm non ha. Và ví dụ như khi mà trẻ làm 10 cái đi, mà 9 cái đúng, một cái điều nó sai, và nếu mà chúng ta nhảy vào chúng ta sửa một cái điều sai này của trẻ thì nó sẽ khiến cho trẻ nghi ngờ cả 9 cái mà trẻ đã làm đúng. Thì cái quan trọng là ở đây cho nên khi mà chúng ta thấy trẻ phạm lỗi, chúng ta sẽ chờ, bởi vì trẻ vẫn đang trong cái giai đoạn xây dựng cái năng lực của trẻ. Và khi mà trẻ đã tự tin vào cái năng lực của mình rồi thì lúc đó trẻ sẽ mạnh dạn để mà gọi là đón nhận những cái thử thách mới, tiếp nhận những cái điều mới, và thậm chí là lúc đó trẻ cũng tự tin để mà đón nhận những cái sửa lỗi từ chúng ta. What happens in the elementary then, right? Is it, should we rush immediately and correct? Again, in the elementary, when the children enter your environment in the beginning, you are new to them. Everything is new. Even if they make some errors, we don't rush and start correcting. We follow the same principles, right? We try to give it indirectly. We help them to settle. We want them to start feeling capable of themselves, right? That's what we do even in checkerboard and everything. In the beginning, we give the material. We don't ask them to write, because write means you have to, when you record, it should be correct.
You cannot make mistakes in recording. So we let them make those mistakes initially when they're working with the material, right? But as time goes on, when they are capable, when they've become capable of themselves, when they know that I can do this and they make an error, because they have a reasoning mind, the adult can talk to them. The adult can say, I think you have got this problem wrong. Why don't you check and see if it's right or wrong, right? You can talk to the child. You can ask them to recheck, okay? But you must be confident that the child is confident of his competency. Bây giờ với trẻ tiểu học thì sao? Chúng ta có sẽ vội vàng vào và sửa lỗi liền trẻ hay không? Thì với cái giai đoạn đầu ha, những trẻ mà mới vào